Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hàng ngày lúc 12 giờ tối, con khỉ khổng lồ luôn cầm rìu đứng ở trước cửa nhà tôi. 5 giờ sáng lại đột nhiên biến mất. Còn những người thân mở cửa để kiểm tra tình hình. Cuối cùng tất cả đều biến mất cùng với con khỉ khổng lồ kia. Không biết từ khi nào, mỗi ngày vào lúc nửa đêm, bên ngoài cửa luôn có động tĩnh kỳ lạ. Ban đầu rất nhẹ, sàn sạt, giống như tiếng móng tay cào lên cửa chống trộm bằng sắt. Sau đó, âm thanh dần trở nên lớn hơn, càng ngày càng mạnh bạo hơn, giống như một lưỡi dao sắc bén cào trên cửa, dường như có thứ gì đó đang cố xông vào. Cuối cùng thị trưởng địa phương chính thức xác nhận, số lượng cuộc gọi báo động lạ tăng dần. Mỗi người gọi đến báo án đều nói, trước cửa nhà có một con khỉ khổng lồ, trên tay cầm một cái rìu. Lúc đầu tự nhiên không ai tin, nhưng tất cả những người đã từng mở cửa để xác minh, cuối cùng tất cả đều biến mất cùng với con khỉ khổng lồ đó. Mỗi đêm, khỉ khổng lồ đều sẽ xuất hiện tới 5 giờ sáng lại biến mất, không để lại dấu vết. Càng kỳ lạ hơn nữa là ngày không ai đề cập đến chuyện này. Dường như khỉ khổng lồ chưa bao giờ xuất hiện. Lúc này cặp đôi phía trước tôi đang thân mật ở bên nhau, đốt trái cây cho nhau. Người ở bên cạnh thì đang trò chuyện với em gái nóng bỏng mới quen ở trên mạng. Trên mặt họ đều không có một căng thẳng và sợ hãi. Hôm trước tôi có hỏi họ làm thế nào để vượt qua những đêm dài này, và họ nhìn tôi với vẻ mặt nghi ngờ. Lúc này tôi mới biết, ngoài tôi ra, những người khác căn bản sẽ không có ký ức của đêm trước. Đồng hồ lại chỉ về 12 giờ, em gái Phương Thanh của tôi trùng hợp gửi tin nhắn đến. Anh có nhìn thấy con khỉ nào ở ngoài cửa không? Ký túc xá của chúng em không có mắt mèo. Em thực sự rất tò mò. Thật sự có khỉ khổng lồ cầm rìu sao? Bên ngoài lại truyền đến cào cửa làm ra đầu tê dại. Vừa chói tai vừa thảm thiết. Tôi trốn ở trong chăn, bọc bản thân lại thật chặt, trả lời một câu. Chẳng lẽ anh không tò mò sao? Tò mò thì tò mò, nhưng anh không dám. Mỗi đêm, người trên mạng sẽ tìm lại được những ký ức đêm trước đã mất, bao gồm các tài khoản chính thức. Lần lượt có thông báo nhảy ra. Một lần nữa nhắc nhở công chúng, bạn bè hãy khóa cửa ra vào và cửa sổ thật cẩn thận. Nhắc nhở một lần nữa, đừng đi ra ngoài, đừng ra ngoài. Tôi là một người nhút nhát, cho nên luôn tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc đó. Nhưng em gái vẫn tiếp tục hỏi, anh nói những người đã biến mất, cuối cùng đã đi đâu? Là bị khỉ khổng lồ rớt chớt hay là xuyên qua thế giới khác? Anh không biết, thật sự không tưởng tượng nổi. Quên đi, chỉ cho anh cách lấy lại can đảm này. Đêm nay có người livestream thử thách mở cửa, có thật sự gặp khỉ khổng lồ hay không? Nói đến thì người đó còn là học sinh của trường Anh. Tôi mở liên kết, khuôn mặt to lớn của Trường Vũ xuất hiện trong camera mà không báo trước. Chào mừng mọi người đã đến với phòng livestream của tôi. Một lát nữa là lúc chứng kiến thời khắc kỳ tích. Lát nữa tôi sẽ tự mình kiểm tra xem nguồn gốc của quỷ quái đó là gì, và liệu khỉ khổng lồ có thực sự cầm rìu không? Trường Vũ là bạn học của tôi, là một trong số ít bạn của tôi trong lớp. Thật không may, kể từ khi những điều kỳ lạ bắt đầu lan rộng, anh ấy đã không đến lớp nữa. Tôi cũng không thể liên lạc với anh ấy. Với độ hát không ngừng gia tăng, ngày càng có nhiều người đổ vào phòng livestream của Trường Vũ. Anh ấy đang bày tỏ quan điểm của mình. Mọi người không cảm thấy kỳ quái sao? Tại sao khỉ khổng lồ chỉ xuất hiện vào ban đêm? Tại sao mọi người đều cho rằng ngoài cửa có một con khỉ khổng lồ? Tai nghe là giả, mắt thấy mới là thật. Có ai tận mắt nhìn thấy không? Bên dưới rất nhanh có người trả lời, những người mở cửa đều biến mất. Tôi không muốn mạo hiểm đâu, bởi vì chúng tôi không dám nhìn. Mới đến phòng livestream của anh đó. Trường Vũ gật đầu. Vậy có khả năng là những người biến mất căn bản không hề tồn tại hay không? Nhưng ký ức họ từng tồn tại thật ra là ảo giác. Hôm nay tôi sẽ ở trước ống kính tìm kiếm chân tướng cho mọi người. Chỉ còn 5 phút nữa là đến 12 giờ. Tôi nhanh chóng uống một ly nước ấm, cầm điện thoại lên giường, cùng đếm ngược với những người trên màn hình. 5, 4, 3, 2, 1. Tiếng móng điên cuồng cào cấu lên cửa kim loại đúng giờ vang lên. Mọi người đã sẵn sàng chưa? Trường Vũ đã đứng ở trước cửa, nhắm máy ảnh vào mắt mèo trên cửa. Ngoại trừ bóng tối, không thấy gì cả. Phòng livestream bắt đầu có người thúc giục anh ta đừng che ống kính. Trường Vũ quay lại hít một hơi thật sâu, từ từ đưa mắt mình đến gần mắt mèo. Nhưng giây tiếp theo, sắc mặt của anh ấy lập tức trở nên vô cùng nhợt nhạt. Cả người bắt đầu run rẩy, cả người ngồi lên mặt đất như một đống bùn. Có lẽ là biểu hiện của anh ấy quá khoa trương, trực tiếp khuấy động cả khu bình luận. FM, hơi đáng sợ đó. Bên ngoài có gì? Có phải hiệu quả chương trình hay không? Người anh em, giả vờ ít thôi, nhanh mở cửa đi. Dụ dỗ người ta rồi đánh bài chuồn chứ. Quên đi, anh bạn, đừng mạo hiểm nữa. Vì chút lượng truy cập này không đáng đâu. Ngay khi tôi định nói gì đó, Trường Vũ đột nhiên đứng lên. Lần này trên mặt anh ấy không còn sợ hãi nữa, thay vào đó là sự bình tĩnh đến kỳ lạ. Anh ấy giống như một con robot đã được lập trình, nhặt điện thoại lên, sau đó đi đến cửa và đặt tay lên tay nắm cửa. Cuối cùng từ từ đè tay nắm cửa xuống. Một tiếng cạch vang lên, cửa mở ra một khe nhỏ. Tôi vô thức mở đôi mắt to nhìn chằm chằm vào màn hình. Không gian bên ngoài khe cửa giống như một hố đen, trong khi tất cả mọi người chưa kịp phản ứng lại. Trường Vũ bị một bàn tay to lông lá kéo vào trong bóng tối.
Tiếng kêu cứu của Trương Vũ như bị kẹt lại ở trong cổ họng. Điện thoại của anh ấy cũng rơi xuống đất. Màn hình chỉ còn lại màu đen, nhưng có thể nghe rõ âm thanh từ phía bên kia truyền đến. Mọi người đều nghe thấy tiếng xương gãy. Sau đó là một tiếng kêu chói tai. Giống như có một cái rìu một lần lại một lần nữa bổ xuống. Chặt thứ gì đó, trái tim trong lồng ngực tôi đập mạnh. Em đâm gần như bật ra khỏi miệng. Chuông điện thoại di động bỗng vang lên, làm tôi sợ hết hồn. Là điện thoại của em gái. Em ấy thở hổn hển, rõ ràng cũng bị sợ hãi không nhẹ. Anh đã nhìn thấy rồi phải không? Kéo Sitter Jimmer đi, rốt cuộc là gì? Có phải thật sự có khỉ khổng lồ cầm rìu ngồi xổm ở ngoài cửa không? Em ấy một hơi hỏi mấy câu liền. Đầu tôi đột nhiên đau dữ dội. Tôi dùng hết sức lực cuối cùng để nói với em ấy, tuyệt đối phải tránh xa cửa ra, kìm nén sự tò mò của bản thân lại. Khi tôi tỉnh lại một lần nữa, đã là sáng sớm hôm sau. Tôi mơ màng nhìn ra ngoài cửa sổ, ánh mặt trời chiếu sáng lại một ngày nắng đẹp. Cảnh tượng yên bình như vậy, thật khó để không nghi ngờ đêm qua chỉ là một giấc mơ. Giống như bạn học Lý đang nói chuyện cười, cặp đôi ở ngay trước mặt tôi, hôm nay hình như cãi nhau rồi, hiếm khi không chia bữa sáng cho nhau, không ai nhắc đến Trương Vũ. Cuối cùng tôi vẫn không thể nhịn được, trong người bạn ở bên cạnh. Tối qua anh có xem livestream không? Khi nào? Phòng livestream của Trương Vũ nằm trong top 1 Hudson của thành phố đó. Phòng livestream Trương Vũ đó, Trương Vũ lớp chúng ta đó. Giọng tôi cũng lớn lên, mười mấy đôi mắt trong lớp đều nhìn về phía tôi. Lần này anh bạn đó nghe rõ rồi. Trương Vũ là ai? Lớp chúng ta có người này sao? Câu nói này khiến tôi hoàn toàn bất động tại chỗ. Người phía sau khẽ cười. Phương Vũ Sinh lại bắt đầu rồi. Cậu nói xem có phải vì cha mẹ cậu ấy qua đời mà bị kích thích không? Tôi đỏ mặt. Lấy điện thoại ra để tìm kiếm lịch sử duyệt web của Douyin. Không có. Tìm tên người dùng. Vẫn không có. Không bỏ cuộc. Tôi mở WeChat tìm kiếm Trương Vũ. Tìm kiếm tất cả nhưng vẫn không tìm ra người này. Làm sao có thể? Tôi cảm thấy từng giọt mồ hôi đang chui ra khỏi lỗ chân lông. Toàn bộ tấm lưng đều dần trở nên lạnh lẽo. Mặc dù sau khi có chuyện kỳ lạ Trương Vũ không đến trường nữa, nhưng tôi rất chắc chắn và khẳng định về sự tồn tại của anh ấy. Sự thật bây giờ là ngoài tôi ra, không ai trong lớp nhớ đến anh ấy nữa. Tôi có thể tưởng tượng ra được lúc này sắc mặt của mình sẽ xấu xí cỡ nào. Dưới ánh mắt hóng chuyện của người khác, tôi chạy ra khỏi lớp học, bởi vì tôi phải đến một nơi để xác minh. Tôi thử vận may ở văn phòng. Giáo sư lớp sau, lão Trương, có một thói quen xấu nổi tiếng, luôn mang theo danh sách sinh viên ở bên mình. Tôi lặng lẽ đẩy cửa phòng làm việc. Đúng lúc lão Trương ra ngoài hút thuốc rồi, tài liệu giảng dạy và danh sách nằm ngay trên bàn làm việc đầu tiên ở cửa. Tôi chỉ tay vào từng dòng chữ, xem đi xem lại nhiều lần. Không có. Vẫn không có. Tên của Trương Vũ thật sự biến mất rồi. Ngay lúc này, cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao không ai tìm kiếm những người mất tích. Vì tất cả những ký ức về đêm và những người mất tích, bao gồm tất cả các manh mối và dấu vết liên quan đến chúng, tất cả sẽ biến mất sạch sẽ. Sạch sẽ như bước vào một thế giới song song khác. Chỉ có khi màn đêm buông thế giới hiện thực sẽ trở lại, đánh thức ký ức của mọi người. Nhưng tại sao chỉ có trí nhớ của tôi không biến mất? Tại sao tôi không thể giống như những người khác? Ít nhất là một người ban ngày bình thường và vô ưu vô lo. Hay là nói, thế giới ban ngày là thế giới thực. Tiếng động lạ trong đêm cảnh báo về con khỉ khổng lồ ở ngoài cửa, và những người biến mất chỉ là ảo giác. Hoặc như người ta nói, tôi là một con quái vật không thể phân biệt giữa thực tế và ảo giác, chìm trong vô số nghi ngờ. Màn đêm lại buông xuống như dự kiến. Vừa đúng 12 giờ, ngoài cửa sổ đổ mưa, ngoài cửa cũng có động tĩnh, nhưng mà động tĩnh hôm nay có chút kỳ quái. Lần này không còn là tiếng cào cửa nữa, cũng không phải là âm thanh dùng sức phá cửa, mà là tiếng tay nắm cửa xoay. Ngoài cửa có người, tôi lấy can đảm dán tai lên cửa. Người ngoài cửa đột nhiên nói chuyện với tôi. Đối phương nói, Phương Vũ Sinh, mau chạy đi. Tôi không thể tin vào tai mình. Là giọng nói của Trương Vũ mất tích tối qua. Không phải anh ấy đã bị thứ gì đó bên ngoài cửa kéo đi rồi biến mất rồi sao? Tại sao lại xuất hiện ở trước cửa nhà tôi? Tôi cố gắng kiểm soát nhịp tim và giọng điệu của mình. Cậu là Trương Vũ lớp 3 đến 4 phải không? Nói vớ vẩn, còn có Trương Vũ thứ hai à? Tôi không tin, làm thế nào để chứng minh cậu mới thực sự là Trương Vũ Sinh? Bây giờ cậu nghe tôi nói, hiện tại không còn thời gian nữa, cậu phải nhanh chóng chạy trốn, đã biết chưa? Giọng nói tăng lên, đồng thời tiếng gõ cửa cũng lớn dần lên. Tôi đang định hỏi chuyện gì đang xảy ra, màn hình điện thoại đột nhiên sáng lên. Em gái tôi Phương Thanh rất trùng hợp, gửi cho tôi một biểu cảm khóc lớn. Anh, em sợ quá. Tôi không quan tâm đến Trương Vũ, lập tức gọi điện thoại qua. Cũng may Phương Thanh rất nhanh đã nhận điện thoại. Anh ơi, bạn cùng phòng của em đã biến mất rồi. Cậu ấy bị thứ ở ngoài cửa lừa đi mất rồi. Phương Thanh vừa khóc vừa kể lại toàn bộ sự việc cho tôi. Lúc chiều có bạn cùng phòng đã mất tích lâu ngày ở ngoài cửa cầu cứu. Sau đó bạn cùng phòng của em ấy bị lừa mở cửa. Sau khi đi ra ngoài thì biến mất. Chắc bạn của em đã bị thứ ở bên ngoài lừa rồi. Lần này tôi hoàn toàn ngơ ngác. Không phải tất cả đều nói ở bên ngoài là một con khỉ khổng lồ cầm ríu rớt người sao? Khỉ khổng lồ sao có thể biết nói tiếng người, còn có thể lừa người được nữa. Không nhất thiết đó là khỉ khổng lồ. Có lẽ là quái vật gì đó. Tôi thực sự nghe thấy người bạn học đó nói chuyện. Ôi trời ơi, tôi phải nói với em ấy như thế nào đây? Ngoài cửa nhà tôi cũng có một người tự xưng là bạn tốt của tôi. Trương Vũ vẫn chưa bỏ cuộc, vừa gõ cửa vừa gọi tên tôi.
Phương Thanh lập tức cảnh giác hỏi, tiếng động gì đó, hình như em nghe thấy có người đang gọi tên anh. Rốt cuộc ở bên ngoài có gì vậy? Em rất sợ, anh nhất định đừng mở cửa. Phương Thanh đã sụp đổ, lớn tiếng bật khóc. Tôi nhanh chóng chạy về giường và cuốn chặt chăn, không còn để ý đến bất kỳ âm thanh nào ngoài cửa. Em gái lúc này mới yên tâm cúp điện thoại. Hôm sau, tôi dậy muộn. Khi tôi chạy vào lớp học, lão Trương sắp điểm danh. Trong lúc đứng lên trả lời, tôi nhận thấy bạn học trong lớp lại ít đi. Nhưng giây tiếp theo, lão Trương cười tủm tỉm điểm danh xong. Rất tốt, hôm nay lớp chúng ta đều tham gia đầy đủ. Tất cả mọi người đều hứng thú với học tập mà, phải không? Tôi nhìn lớp học chỉ ngồi được một nửa. Ông ấy lại bảo là tham gia đầy đủ. Người bạn trai trong cặp đôi luôn dính nhau như Sam đã mất tích. Vương Minh Dương cũng mất tích rồi. Không biết có phải là liên quan đến năng lực của thứ ở ngoài cửa đã được nâng cao hay không? Từ con khỉ khổng lồ không biết biến thành một con quái vật biết nói tiếng người. Thứ đó rốt cuộc là thứ gì? Tôi rất muốn tìm người hỏi, nhưng không biết phải tìm ai. Sau giờ học, tôi mua một quầy xuống bãi cỏ cạnh tòa nhà. Vừa cắn 2 miếng, một cô gái đầu úp tô chạy đến trước mặt tôi. Nói một câu, học sinh giỏi cũng trốn học. Cô ấy ở cạnh lớp tôi, tên là Trương Hiểu Tình, lớn lên rất xinh đẹp, người theo đuổi cũng không ít. Tôi thích lớp học của lão Trương, ông ấy luôn thích nói lung tung, nói mãi không có kết thúc. Cậu nói có phải không? Cô ấy cười tủm tỉm hỏi tôi. Mâng, làm gì vậy? Tôi thuận miệng đồng ý, nhưng thực ra tôi muốn hỏi, có phải lớp họ cũng có rất nhiều người biến mất không? Cô ấy dường như nhận thấy sự bất thường của tôi, đột nhiên cười hỏi tôi với vẻ mặt kỳ lạ. Có phải cậu có điều gì muốn nói không? Không sao đâu, cứ mạnh dạn nói đi. Xin hỏi tối nay cô có rảnh không? Cậu đang hẹn hò với tôi à? Mơ, là như thế này, tôi không có bạn bè. Buổi tối lúc mất ngủ luôn muốn tìm người nói chuyện. Cô ấy nhanh chóng đồng ý, cười rất vui. Đêm đến, vừa qua 12 giờ, Trương Vũ lại đến nữa rồi. Anh em, nghe lời khuyên của tôi đi. Thời gian thật sự không kịp rồi, tôi không thể ở lại quá lâu. Cậu mau mở cửa đi. Anh ấy cứ gõ cửa, không ngừng thuyết phục tôi. Cũng may là cánh cửa đóng chặt không nhúc nhích. Có vẻ như anh ấy không thể phá cửa. Chỉ cần không chủ động bước ra khỏi cánh cửa này thì tôi sẽ an toàn. Nếu nghĩ như vậy, nỗi sợ cũng giảm đi rất nhiều. Tao biết mày không phải là Trương Vũ. Vài ngày trước, Trương Vũ thật sự đã bị bắt đi ngay trước mắt tôi. Nói đi, rốt cuộc mày là thứ gì? Tại sao lại giả làm bạn của tao? Tiếng động ngoài cửa có chút giờ khóc giờ cười. Muốn bằng chứng phải không? Được, tôi thỏa mãn. Sau đó, âm thanh bên ngoài cửa đếm rất nhiều. Những điều chỉ có tôi và anh ấy biết. Thật sự mà nói, tôi đã bị lời nói của anh ấy lay động. Tôi không thể không đứng dậy và nhìn vào mắt mèo trên cửa. Sự thật rốt cuộc là gì? Tôi muốn thông qua đôi mắt của mình để xác nhận. Không ngờ tới, điện thoại trong túi đột nhiên lại đổ chuông. Bạn cùng phòng của em không còn nữa, em cô đơn quá. Trương Vũ ở bên ngoài đột nhiên nặng nề tông cửa một cái. Cậu đang nói chuyện với ai vậy? Em gái tôi cũng nghe thấy tiếng động bên này, hỏi. Anh, bây giờ ai đang ở bên cạnh anh vậy? Tôi đành phải nói thật. Trương Vũ ở ngoài cửa vẫn luôn bảo anh mở cửa cho cậu ấy. Anh đừng tin anh ấy. Anh nghĩ xem, Trương Vũ đã biến mất khi livestream. Chúng ta đều tận mắt nhìn thấy. Tốt nhất bây giờ là anh nên tránh xa cánh cửa đó. Sau đó lập tức trở lại giường đắp chăn ngủ một chút. Giọng nói của Phương Thanh càng ngày càng kích động. Trương Vũ bên kia cũng không chịu thua kém, vừa dùng lực đập cửa, vừa lớn tiếng chất vấn tôi. Vũ Sinh, cậu đang nói chuyện với ai vậy? Với em gái của cậu à? Tôi nói cho cậu hay, em gái cậu đã chết lâu rồi. Đừng tin người khác, cậu phải tin tôi. Tôi sẽ không hại cậu đâu. Phương Thanh cười lạnh. Đổ lỗi cho tôi, tiến bộ nhanh như vậy. Chẳng bao lâu nữa là có thể bắt chước con người. Em đã biết bạn cùng phòng của em đã bị lừa như thế nào rồi. Trong một thời gian, sự hỗn loạn hoàn toàn chiếm lấy tôi. Không biết phải làm gì. Hai người họ đều có đạo lý, hơn nữa đều có vẻ rất chắc chắn. Nhưng tôi vẫn cảm thấy có gì đó không ổn. Đúng rồi, hai người họ rõ ràng không quen biết nhau, nhưng luôn có thể xuất hiện cùng một lúc như đã hẹn. Đây chính là nghi vấn lớn nhất. Tôi quyết định hỏi ra câu hỏi này, xem hai người họ có thể đưa ra câu trả lời gì. Câu trả lời của Phương Thanh là: anh, không phải là chúng ta đêm nào cũng gọi điện thoại cho nhau vào lúc này sao? Nó cố ý xuất hiện khi chúng ta nói chuyện điện thoại. Mà câu trả lời của Trương Vũ có chút khiến người ta không thể tin được. Cậu đang nói gì vậy? Tôi biết em gái Phương Thanh của cậu mà. Cô ta không giống cậu chút nào. Cô ta da trắng, mắt to, trên đầu mũi còn có một nốt ruồi. Phương Thanh vẫn đi học ở quê. Trương Vũ làm sao biết em ấy được? Nhưng lời miêu tả ngoại hình của anh ấy rất chính xác. Khi lớp chúng ta đi du lịch cùng nhau, cậu dẫn Phương Thanh đi cùng. Cậu quên rồi sao? Tôi không nhớ gì cả. Chẳng lẽ tôi cũng mất trí nhớ rồi? Hậu quả của việc cố gắng nhớ lại là một cơn chóng mặt. Không biết khi nào, cơn buồn ngủ đột ngột, dữ dội ập tới. Ngày hôm sau khi thức dậy, tôi đã hoảng hốt một lúc. Sau đó Phương Thanh và Trương Vũ lần lượt đã nói gì, tôi không có ấn tượng gì cả. Đột nhiên tôi nhận ra một sự thật, em gái tôi Phương Thanh, tôi thật sự đã không gặp em ấy một thời gian rồi. Mỗi khi chúng tôi liên lạc, không phải gửi tin nhắn thì chính là gọi điện thoại, chưa bao giờ gọi video. Chẳng lẽ em ấy thật sự đã chết như Trương Vũ đã nói sao? Tôi vừa đi vừa suy nghĩ, đột nhiên lại gặp được Trương Hiểu Tình của lớp bên cạnh. Cô ấy cản tôi lại, có chút tức giận hỏi tôi tối qua vì sao không gọi điện cho cô ấy. Tôi không thể giải thích với cô ấy, chỉ có thể xin lỗi. Tôi vô tình ngủ thiếp đi.
Sắc mặt cô ấy mới dễ nhìn hơn nhưng cũng không giấu vẻ thất vọng. Thật ra, tối qua tôi bị tiếng động ngoài cửa làm cho không ngủ được. Tôi muốn tìm ai đó để nói chuyện. Tôi vốn tưởng cậu sẽ gọi cho tôi. Tiếng động ngoài cửa, tôi đột nhiên có tinh thần. Chẳng lẽ cuối cùng tôi đã gặp được một người có ký ức về đêm rồi sao? Tôi nhanh chóng hỏi, ngoài cửa nhà cậu cũng có thứ gì đó sao? Ý của cậu là sao? Rất khó diễn tả. Có người nói nó là khỉ khổng, có người nói nó là ngụy nhân. Cụ thể là gì, tôi cũng không rõ, bởi vì tôi không tận mắt nhìn thấy. Trương Hiểu Tình của nhiên nhớ được tất cả những điều này. Tôi ngạc nhiên nhìn cô ấy lại mờ mịt nhìn tôi. Đột nhiên hỏi một câu hỏi kỳ lạ. Không phải chứ, Phương Vũ Sinh, cậu thật sự không nhận ra tôi à? Không phải hôm qua tôi và Trương Hiểu Tình mới gặp nhau sao? Cô ấy hỏi tôi câu hỏi này có nghĩa là gì? Nhìn thấy vẻ nghi ngờ của tôi, cô ấy thở dài, quay mặt đi. Quên đi, khi nào cậu nhớ ra tôi, chúng ta nói chuyện tiếp đi. Hôm nay vừa về nhà tôi đã ngủ rồi. Khi tôi thức dậy, đúng 12 giờ tối. Điện thoại đổ chuông reng reng đúng giờ. Tiếng động ngoài cửa cũng đúng giờ xuất hiện. Lần này tôi đã nhấn từ chối, thay vào đó gửi tin nhắn. Em gái, bây giờ bạn cùng phòng của em sao đã chúng ta không gọi video nói chuyện đi? Phải mất vài phút em ấy mới trả lời tôi. Anh biết mà, trường của bọn em quản lý rất nghiêm. Sau 11 giờ là đã cắt điện. Nghe thấy câu trả lời như thế này, Trương Vũ ngoài cửa bật cười. Giống như tôi đã nói, cô ta căn bản không dám xuất hiện, bởi vì cô ta là giả. Cô ta đã chốt rồi. Cậu có bản lĩnh thì đừng ở ngoài cửa giả vờ. Vậy anh cũng gọi video cho tôi đi, xem anh có phải là Trương Vũ thật hay không, có phải thật sự ở ngoài cửa không. Không ngờ Trương Vũ cũng bị Phương Thanh chặn lời. Thế là hai người họ lại bắt đầu cãi nhau. Nhưng hôm nay tôi không muốn nghe bọn họ cãi nhau như vậy nữa, bởi vì tôi có lựa chọn thứ ba. Vẫn chưa kịp nói cho các người biết, gần đây tôi gặp một người. Cô ấy và tôi là bạn và cũng giống như tôi, có thể lưu giữ ký ức ngày và đêm cùng một lúc. Cho nên hôm nay tôi quyết định hỏi ý kiến của cô ấy. Không ngờ sau khi nghe tôi nói vậy, Phương Thanh tuyệt vọng khóc lên tiếng. Anh, người đó nhất định là cùng một phe với Trương Vũ. Anh nhất định sẽ hối hận. Hối hận? Trong lòng tôi vẫn luôn có một loại hồi ức nhàn nhạt, nhưng không biết nó từ đâu tới. Sau một lúc bận rộn, điện thoại cuối cùng cũng được trả lời. Phương Vũ Sinh, cuối cùng cậu cũng nhớ ra tôi là ai sao? Nhớ ra rồi, vậy cậu có muốn gặp tôi không? Mê mơ, vậy thì cậu xoay người lại đi. Ngoài cửa sổ có tiếng sấm vang lên, bừng tỉnh, khoảnh khắc tia sét đánh vỡ tầng mây. Toàn bộ căn phòng xuất hiện ánh sáng trắng chói mắt. Tiếng mưa sấm ngừng lại. Trước khi ánh sáng trên màn hình điện thoại biến mất, tôi nhìn thấy bóng mình vỡ thành từng mảnh trên tường. Khoảnh khắc cúp điện thoại, mọi thứ xung quanh hoàn toàn yên tĩnh. Giọng nói của Trương Vũ bên ngoài hoàn toàn biến mất, điện thoại của Phương Thanh cũng không còn đuổi đến nữa. Càng kỳ quái hơn là, rõ ràng là sáng sớm, ánh sáng bên ngoài lại rất sáng. Tôi tò mò kéo rèm cửa ra, ánh sáng trắng trong nháy mắt, làm tôi không tự chủ được nhắm mắt lại. Tôi lại vô tình ngủ thiếp đi sao? Giấc ngủ này hình như ngủ rất lâu. Mí mắt nặng nề không nhấc lên được. Bên tai có tiếng tít tít chói tai. Bên cạnh tôi dường như có thêm vài người. Họ khó giấu vẻ hưng phấn, vây quanh tôi liên tục nói. Tỉnh rồi, tỉnh rồi. Sau đó mấy tin tức xã hội không dài không ngắn, tôi xem rất lâu mới xem hết. Một số sinh viên tốt nghiệp đại học thuê xe du lịch, gặp trời mưa lớn, xe bị trượt đâm vào vách đá. Hơn phân nửa sinh viên thiệt mạng. Công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn cấp và có trật tự, bởi vì xe buýt bị biến dạng nghiêm trọng. Lực lượng cứu hộ dùng diều tháo dỡ thân xe. Công tác cứu hộ xe buýt hoàn tất. Những sinh viên được giải cứu thoát khỏi nguy hiểm. Nghĩ đến chuyện này, tôi đau lòng suýt chớt ngạt, nước mắt không ngừng chảy xuống. Tôi đã mất người quan trọng nhất trong vụ tai nạn đó. Trương Hiểu Tình ở bên cạnh chu đáo đưa khăn tay. Cậu tự trách mình quá nhiều, suýt chút nữa mắc kẹt trong tiềm thức không ra được. Nhưng tôi tin rằng Phương Thành sẽ không trách cậu đâu. Về phần Trương Vũ, sau vài lần phẫu thuật, mấy ngày trước đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng rồi. Nhớ lại Trương Vũ đến tìm tôi hết lần này đến lần khác, muốn đưa tôi đi, thật sự là muốn cứu mạng tôi. Mở cửa sẽ không chớp, bởi vì cái gọi là biến mất chẳng qua là từ thế giới tiềm thức trở về thế giới thực. Còn có tiếng rìu vang lên mỗi đêm và con khỉ khổng lồ ở bên ngoài. Xem tin tức về các nhân viên cứu hộ được trang bị vũ khí mạnh, tôi dường như cũng đã tìm ra câu trả lời, là bọn họ mang từng nạn nhân gặp nguy hiểm sinh mạng kéo về nhân gian một lần nữa. Cuối cùng tôi đến phòng chăm sóc đặc biệt để gặp Trương Vũ. Trên đầu và cơ thể của anh ấy đều quấn băng gạc dày, cả người trông giống như một người đàn ông lốp xe Michelin. Tôi thì thầm ở bên tai anh ấy. Tôi trở về rồi, tin tôi đi, tôi sẽ tìm được cậu ở trong thế giới của cậu. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đừng dễ dàng tin tưởng người khác. Cẩn thận mối nguy hiểm luôn ở xung quanh. Hồi còn đi học, tôi và Nhị Đàn chuyển ra khỏi ký túc xá. Nhưng không có nhiều tiền, chỉ đành ở một khu hẻo lánh thuê một căn phòng giá rẻ. An ninh ở đây rất tệ, nên người dân rất ít. Nhưng tôi và Nhị Đàn là dân anh chị, nên hoàn toàn không phải lo sợ. Tuy phòng vừa nhỏ vừa tàn, nhưng được cái nội thất đầy đủ. Cơ sở vật chất bên trong vẫn tương đối nguyên vẹn. Ngày đầu tiên chuyển đến, ba hàng xóm rất vui khi thấy chúng tôi.
đối xử với chúng tôi rất nhiệt tình, còn giúp đỡ chúng tôi kéo vali. Phòng của chúng tôi ở tầng 4, phòng 405, còn phòng của bà hàng xóm đó là phòng 404, kế bên phòng chúng tôi. Sự nhiệt tình của bà khiến tôi và nhị đàn rất bất ngờ. Chúng tôi ban đầu còn sợ những người ở đây khó tính. Hôm đó chúng tôi trò chuyện một hồi mới biết được đây là bà Hà, sống một mình. Bà ấy nói con trai của bà ra ngoài làm việc kiếm tiền rồi. Hôm nay bà đem cho chúng tôi 2 bát cơm thịt xông khói, nói giờ ra rồi trí nhớ không tốt, lỡ làm đồ ăn nhiều quá, không muốn lãng phí nên đem cho các cậu ăn. Hai chúng tôi cũng không đành từ chối nên đã nhận. Những ngày sau đó, bà ấy luôn thỉnh thoảng nấu cơm cho chúng tôi ăn. Thịt xông khói của bà ăn cực kỳ ngon, bên trong có rất nhiều thịt, chỉ là đôi khi sẽ ăn được mấy sợi tóc thôi. Tôi nghĩ chắc là bà Hà vô tình làm rơi tóc xuống đây mà, nên cũng không nghĩ nhiều. Một đêm, bà Hà mời tôi đến nhà bà ấy ngồi chơi. Nói mới để ý, tới đây ở cũng lâu rồi, cũng chưa qua nhà bà Hà tham quan. Mặc dù rất muốn đi, nhưng tình cờ tối nay lại có buổi tiệc, nên tôi đã từ chối khéo. Tương lai sẽ có cơ hội thôi. Bà ấy cười rồi nói, không sao, khi nào rảnh rồi qua. Không hiểu vì sao, trong một khoảng khắc, hình như tôi nhìn thấy gương mặt của bà lộ ra một khuôn mặt rất kỳ lạ. Suy nghĩ lại chắc có lẽ do mình nhìn nhầm. Đến tối, khi tôi về đến nhà, phát hiện nhị đàn không ở trong phòng. Trong lòng nghĩ chắc là được bà Hà qua nhà ăn cơm rồi. Tôi đi đến cửa nhà bà Hà và gõ cửa. Bà ấy mở nhẹ cánh cửa. Tôi hỏi xem nhị đàn có ở bên phòng bà không. Bà ấy vừa cười vừa nói, đúng vậy, tôi và nhị đàn đang ăn cùng nhau, cậu cũng vào ăn cùng đi. Nói xong liền nắm tay tôi dẫn tôi vào. Vừa bước vào phòng, tôi đã ngửi thấy một mùi khó chịu. Mùi vị này vừa quen thuộc vừa xa lạ. Khi vào đến phòng, tôi bị cảnh tượng trước mắt dọa đến đứng người. Tôi thấy nhị đàn bị treo cổ, đang lơ lửng trên không trung, mặt bị dập nát, mặt đất thì đầy máu. Giọng của bà Hà đột nhiên trở nên đáng sợ. Biết tại sao thịt xông khói tại sao lại ngon đến thế không? Lúc tôi nhìn thấy bà Hà, liền bị dọa đến té ra xuống đất, bởi vì bà ta đang cầm một cây dao đứng trước mặt tôi với nụ cười ác độc. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đây là một sự kiện tâm linh xảy ra trong thời trung học của tôi. Người ta nói trường học thường được xây trên nghĩa địa. Thứ nhất là do khi phát triển bất động sản rất cấm kỵ về vấn đề này. Thứ hai là do nơi giáo dục như trường học có thể nói là đầy sự dương khí, có thể trấn áp nơi tụ tập âm khí này. Trường trung học của tôi từng là một nghĩa địa. Hơn nữa còn có từ thời kỳ kháng Nhật, nơi đã chôn cất những tên lính Nhật độc ác. Điều kiện của trường học tương đối thấp. Khu vực xung quanh đa số là bao gồm những đứa trẻ trong làng mới đến trường này. Hôm đó là thứ hai, tất cả học sinh đều tụ tập ở sân chơi, nghe lời phát biểu khô khan của hiệu trưởng. Vào cuối bài phát biểu, hiệu trưởng thông báo một sự kiện lớn. Một cô gái trong phòng 404 ở ký túc xá lúc đêm qua treo cổ tự tử. Những cô gái khác trong cùng ký túc xá muốn đổi phòng. Thật trùng hợp không may đã chọn trúng phòng của chúng tôi. Vì vậy, tôi và 2 người bạn cùng phòng đã chuyển đến đó, bắt đầu những ngày tháng kinh hoàng. Đến đêm thứ tư, bạn cùng phòng đi ra ngoài vệ sinh. Hành lang ban đêm không có đèn, không khí âm u, bỗng xuất hiện một tiếng bước chân. Âm thanh tiếng bước chân rất đều. Bạn cùng phòng thì thầm chuyện gì đang xảy ra vậy? Sớm vậy đã đi tập thể dục rồi sao? Trời vẫn chưa sáng mà. Cậu ta nhìn ra ngoài cửa sổ. Trên mảnh đất trống có cái cây rất lớn. Có một nhóm lính đang huấn luyện, mặc trên người bộ đồ màu vàng. Đó chính là lính Nhật Bản. Bạn cùng phòng bị dọa ngất đi. Ngày hôm sau đã bỏ học. Ký túc xá chỉ còn tôi và nhị đàn. Nhị đàn kiêu ngạo bảo thằng đó thật quá nhát gan. Thật xấu hổ. Hai chúng tôi thuộc loại người can đảm, sẽ không dễ dàng mê tín những lời đồn đó. Trong một đêm ngủ say, ngoài cửa sổ đột nhiên có tiếng mèo kêu. Nhìn lên thì thấy một con mèo đen đang đứng ngoài cửa sổ, nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Đây là tầng 4 mà, làm sao mà con mèo này lại đứng bên ngoài được? Khi nghĩ về điều đó, cơ thể tôi bắt đầu thở gấp. Chúng tôi lấy hết can đảm để đi đến đó. Nhị đàn đã mở cửa sổ, nhưng lại phát hiện mèo đen đã mất tích rồi. Cũng có thể là mở cửa quá mạnh dọa nó đi mất rồi, nên chúng tôi đóng cửa sổ chuẩn bị đi ngủ tiếp. Khoảnh khắc đóng cửa sổ lại, mèo đen lại xuất hiện ngoài cửa sổ, hai mắt có ánh sáng đỏ kỳ lạ. Nhị đàn đẩy ra cửa sổ mắng, đồ mèo chết, tốt nhất là đừng để tao bắt được. Quay lại thì thấy một bóng hình đang bị treo cổ, là một cô gái có gương mặt kỳ dị, trong tay còn cầm một bài thi không điểm. Cô gái đung đưa qua lại, lười thẻ ra trước ngực, treo trong phòng của chúng tôi lắc lư liên tục. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Loại rượu các bạn thích uống có thể là ngâm từ trẻ sơ sinh. Chuyện này xảy ra hồi tôi học đại học. Có một quán rượu mới mở gần trường chúng tôi. Nghe nói rượu bên trong đều là công thức bí mật của ông chủ, rất khác so với thị trường, cũng rất thú vị, hương vị hoàn hảo nên rất nhanh hết rượu, thậm chí còn thu hút rất nhiều con nghiện rượu cũng không mua được. Và anh bạn tốt của tôi, Phú Quý, là thần rượu trong ký túc xá của tôi. Tủ lượng rất cao, uống cả chai rượu trắng cũng chỉ xem như uống nước. Không ai trong ký túc xá của tôi có thể uống lại cậu ta. Nghe được tin đồn này, cô ta tất nhiên sẽ không để yên, mỗi ngày tan học đều ở đó chờ, nhưng rượu đã hết từ lâu rồi.
Hôm đó cô ta thật sự không nhịn được nữa, bỏ một số tiền lớn ra mua lại một chai rượu ở đó. Khoảnh khắc mở nắp, có một mùi mà tôi chưa bao giờ ngửi thấy trước đây. Tôi thậm chí còn thấy hơi khó chịu. Phú Quý nếm thử một miếng, lộ ra một khuôn mặt thưởng thức. Từ trước đến nay, chưa bao giờ thấy anh ta lộ vẻ mặt này. Tôi cũng tò mò, nên xin cậu ta một miếng. Chưa tới 1 giây, tôi đã hối hận rồi. Mặt tôi như nổi hết cơn máu, đỏ ngay lập tức, cả cổ họng như đang bốc cháy. Rất khó chịu, đau đến nỗi tôi lăn trên mặt đất. Sau một thời gian dài, mới cảm thấy ổn lại. Phú Quý cười nhạo tôi rồi nói tôi làm quá. Đây là loại rượu ngon nhất tôi từng uống. Nhưng theo tôi, rượu này căn bản không phải cho con người uống. Kể từ ngày đó, Phú Quý đã mê mẩn loại rượu này. Bởi vì con nghiện rượu bán ngày càng đắt, cậu ta không còn tiền nữa, chỉ có thể mỗi ngày đều ở cửa hàng chờ đợi, nhưng vẫn không lấy được. Một đêm, Phú Quý ngủ ở ký túc xá ấm ức không ngủ được. Trong đầu chỉ nghĩ đến mỗi rượu, cậu ta lẻn ra khỏi trường vào giữa đêm để đến cửa hàng. Trong nhà phát ra mùi vị của rượu, làm cho Phú Quý mê đắm mê đuối. Phú Quý thật sự không chịu nổi nữa, nên lén lẻn vào cửa hàng, muốn lén xem nguyên liệu thô của rượu là gì. Nếu bản thân tự học cách ngâm, cậu ta sẽ không còn phải đợi như mọi khi nữa. Và đến trong nhà không có ai, cậu ta lén lấy 2 chai rượu, uống một cách hả hê. Đột nhiên một mùi rượu nồng nặc từ hầm rượu truyền đến từ dưới tầng hầm. Phú Quý bị thu hút vào, bước vào và thấy một đống rượu trong hầm, được bao phủ bởi vải đen. Phú Quý nghĩ bên trong hẳn là có nguyên liệu thô, mở ra xem, liền bị dọa đến cả người quỳ xuống đất, thậm chí còn xón ra cả quần. Trong bình ngâm xác của em bé, trên mặt nó lộ ra vẻ kỳ lạ. Phú Quý đang muốn chạy trốn, vừa quay lại thì bị dọa đến ngất trên mặt đất. Chủ quán rượu đứng sau lưng với một con dao, nở nụ cười quái dị nói với Phú Quý, xem ra có thể tạo ra loại rượu mới rồi. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Tại một trường trung học, một cô gái bỗng bị mất tích một cách vô cớ. Đã 1 tuần trôi qua rồi, có thể nói rằng cô ấy khó mà sống sót. Không hề có một tin tức gì về cô ấy. Không ai biết cô ấy ở đâu. Nhưng sự mất tích của cô gái này dường như không hề liên quan đến mọi người. Các bạn học vẫn ngủ như mọi ngày, dậy sớm đi học. Hàng ngày lúc 5 giờ sáng, trong hành lang của ký túc xá Nam sẽ có một cô công nhân lau sàn nhà. Cô ta luôn lau sàn nhà rất sạch sẽ, sau đó lại đi dọn vệ sinh trong phòng và nhà vệ sinh. Bạn học nào dậy sớm đều có thể nhìn thấy cô ta. Cô công nhân này rất ít nói. Khi nhìn thấy các bạn học luôn mỉm cười, cúi đầu xuống và tiếp tục làm công việc của mình. Bây giờ là cuối kỳ, hôm nay đã hơn 1 giờ đêm rồi. Các bạn trong phòng 404 đã tắt đèn, nằm trên giường nói chuyện rất tự nhiên, nói về chủ đề cô gái mất tích. Lúc đang thảo luận, sau những suy đoán vô căn cứ, Phú Quý đã nói, đừng bàn về cô gái đó nữa, có liên quan gì đến chúng ta đâu, có sống hay chết cũng kệ đi. Điều quan trọng nhất bây giờ là kỳ thi cuối kỳ, ngủ đi. Đột nhiên, Phú Quý ôm lấy bụng, với gương mặt đau đớn, bụng cậu ta bị đau kinh khủng. Chắc là ăn đồ bậy bạ rồi, phải đi vệ sinh thôi. Nói xong, Phú Quý nhanh chóng cầm lên một cuộn giấy vệ sinh, chạy vào nhà vệ sinh. Ngồi xổm trong nhà vệ sinh tối tăm, Phú Quý vẫn đang suy nghĩ về kế hoạch học tập của mình. Sáng mai học 2 bài, tối mai học 1 bài. Ngày kia, đột nhiên Phú Quý dừng lại, nghe mơ hồ, có tiếng động phát ra từ cửa nhà vệ sinh truyền đến. Hình như là tiếng ai đó dùng cây lau nhà lau sàn nhà. Ai đó? Nhà vệ sinh có ai không? Tôi phải lau nhà. Phú Quý lập tức run rẩy. Sao lại có chuyện kỳ lạ như vậy? Muộn thế này rồi cô còn lau nhà sao? Ngày mai trường kiểm tra vệ sinh, tôi muốn dọn dẹp trước. Tôi sẽ ra ngay. Cô chờ một chút. Cô công nhân này cũng thật tốt, mới 2 giờ mà đã ra ngoài dọn dẹp, cũng đáng thương. Sau đó, Phú Quý đứng lên, cậu ta đi đến trước vòi nước chuẩn bị rửa tay. Cô công nhân mới ở đó mà, sao lại không thấy nữa? Có lẽ là đi tầng khác dọn dẹp rồi. Cậu ra rồi hả? Phú Quý quay đầu nhìn, cô công nhân đó đứng trong góc tối, đang nhìn thẳng vào cậu ta. Trong tay cô ấy đang cầm một cây lau nhà dài. Tôi đang chờ cậu đi ra. Nói xong cô công nhân kia liền bắt đầu cúi đầu xuống lau sàn nhà. Phú Quý vô tình để ý đến cây lau nhà, đột nhiên nhìn thấy cây lau nhà mà cô công nhân đang cầm không phải là từng cọng lông vải, mà là một cái đầu người với mái tóc dài. Cái đầu đó vẫn còn không ngừng chảy máu trên sàn nhà, và cái đầu đó cũng chính là đầu của cô gái bị mất tích. Phú Quý liền hoảng sợ, chạy về phòng ký túc xá báo cảnh sát. Sau đó vụ án được giải quyết. Cô gái mất tích này quả nhiên là bị cô công nhân lau sàn này giết chết. Sau đó cô ta phân xác ra, thân thể và tay chân bị chôn ở phía sau trường học, lấy đầu làm thành cây lau nhà. Lý do rất đơn giản, cô công nhân này trong lúc đang lau sàn nhà trong ký túc xá của nữ sinh, cô gái đó nói với các bạn học khác, nếu tương lai tôi giống như người phụ nữ này, làm việc bẩn thỉu như vậy, tôi thà chết còn hơn. Và câu nói này vô tình bị cô công nhân này nghe được. Sau khi Phú Quý biết sự thật, nhớ lại nỗi kinh hoàng đêm đó, lạnh hết cả người, không bao giờ đi vệ sinh lúc nửa đêm nữa. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đừng bao giờ tự học trong lớp học vào giữa đêm.
nếu không điều gì đó khủng khiếp sẽ xảy ra. Truyền thuyết kể rằng trong một trường trung học có 85 phòng học và 15 văn phòng. Tổng cộng 100 căn nhà, nhưng một trong những căn phòng này lúc nào cũng bị khóa lại. Bởi vì nhiều năm trước, có chuyện lạ xảy ra trong căn phòng đó. Sau này nhà trường tuyển thêm học sinh, kế hoạch mở một phòng học mới. Hiệu trưởng nhìn thấy căn phòng ấy luôn bị khóa. Trong lòng cảm thấy rất đáng tiếc, thế là đem phòng học mới sắp xếp trong căn phòng đã bị phong tỏa hàng thập kỷ này. Trong phòng học này có 30 học sinh, 16 trai 15 gái. Anh bạn tốt của tôi Vương Phú Quý cũng là học sinh lớp đó. Vì bạn học không phải chơi game thì hút thuốc, nên Phú Quý thường ở một mình trong lớp học bài đến sáng. Một đêm nọ, Phú Quý đang ôn tập trong lớp học. Lúc đó đã là 12 giờ đêm rồi. Phú Quý đột nhiên cảm thấy đau bụng, chắc là muốn đi cầu. Thế là cậu ta cầm theo giấy vệ sinh, đi về phía nhà vệ sinh. Ngay khi anh ấy vừa bước ra khỏi lớp học, đèn trong lớp học bỗng nhiên tắt, cả hành lang tối đen như mực. Phú Quý cảm thấy rất kỳ lạ, nhưng không nghĩ nhiều nữa, chạy vào nhà vệ sinh. Đột nhiên vấp ngã làm rơi cuộn giấy vệ sinh rơi xuống đất. Phú Quý vội vàng cúi xuống mò mẫm, cuối cùng cũng nhặt được giấy vệ sinh. Đột nhiên cậu ta phát hiện bên trong cửa sổ có một người đó mặc bộ đồ màu trắng. Cậu ta không nhìn thấy gương mặt của người đó, cậu ta vô thức dụi mắt. Lúc thả tay ra người đó đã biến mất rồi. Lúc này đèn trong lớp học lại sáng lên. Phú Quý trong lòng có chút sợ hãi, đến nỗi đèn còn không thèm tắt, chạy thẳng về ký túc xá. Cậu ta trở về ký túc xá nằm trên giường, trong tay cậu ấy vẫn còn cầm cuộn giấy vệ sinh. Phú Quý ngạc nhiên khi phát hiện giấy vệ sinh đã bị kéo dài, giống như một sợi dây, liên kết với đầu bên kia ở ngoài phòng ký túc xá. Và người mặc đồ trắng vừa nhìn thấy lúc nãy đang đứng ở ngay bên ngoài, đi về phía phòng ký túc xá. Phú Quý nhìn xuyên qua khe cửa sổ, nhìn thấy khuôn mặt của người đó. Điều khiến Phú Quý cảm thấy sợ hãi hơn nữa là người đó lè một chiếc lưỡi vừa dài vừa đỏ từ trong miệng, đi về phía Phú Quý, những tờ giấy trên mặt đất, như thể dắt đường cho người đó vậy. Nó tiếp tục đi, nó đi vòng qua cửa sổ. Phú Quý thậm chí có thể cảm giác được nó đang ở ngoài cửa, và cánh cửa đó bị mở tung ra. Nó đã đi vào phòng ký túc xá rồi, tiếp tục đi chậm về phía trước. Ngay lúc này, Phú Quý đã nhận ra trong tay cầm là loại giấy gì. Nó giống như một cái gì. Cậu ta đồng thời cũng nhìn thấy nó đang tiến lại gần hơn. Nhị Đàn ngủ ở giường trên Phú Quý đột nhiên tỉnh dậy. Cậu ấy giống như muốn đi vệ sinh. Cậu ta nhìn thấy giấy vệ sinh trong tay Phú Quý, cứ thể lấy nó đi, còn mắng nói ngủ lấy giấy vệ sinh gì. Sau đó chạy thẳng vào nhà vệ sinh. Người kia cười nhìn Phú Quý một cái, rồi chạy theo Nhị Đàn ra ngoài. Một lát sau, cậu ấy nghe thấy tiếng hét của Nhị Đàn. Ngày hôm sau người ta phát hiện Nhị Đàn chết trong nhà vệ sinh. Cậu ta bị một cái khăn treo cổ trong nhà vệ sinh. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Khi ngủ, đừng bao giờ để mũi giày hướng về phía giường, nếu không sẽ dễ dàng dẫn đến những thứ không sạch sẽ. Câu chuyện này xảy ra với Vương Phú Quý. Nghỉ hè năm đó, Phú Quý về quê chơi, cùng ông nội đi làm công việc nông trại trên cánh đồng. Mãi đến khi trời tối mới về. Lúc đó Phú Quý vừa mệt mỏi vừa buồn ngủ. Khi đi ngang qua một ngôi mộ, tìm thấy một số đồ ăn và trái cây đang cúng. Cạnh ông nội không chú ý, lén lấy 2 miếng bánh ngọt để ăn. Ông nội cũng không biết đến chuyện này. Về đến nhà rồi liền lên giường ngủ. Khi cậu ta ngủ, mũi giày vừa đúng hướng về phía giường. Ngủ đến nửa đêm, cậu ta liền cảm giác có một người từ vị trí chân từ từ bò lên người, đè cậu ta đến nỗi không thở được. Khi cậu ta cố mở mắt ra, phát hiện không có gì trong phòng cả, nhưng cậu ta không thể di chuyển. Ngày hôm sau ông nội đến gọi cậu ta dậy ăn sáng, nhưng Phú Quý không có một chút sức lực. Ông nội tưởng là do hôm qua cậu ta đuối sức nên để cậu ta nghỉ ngơi một ngày. Ngày hôm sau, toàn thân Phú Quý vẫn không có chút sức lực. Ông nội liền đi mời bác sĩ đến, nhưng bác sĩ kiểm tra nhiều lần cũng không phát hiện chỗ không ổn. Bà Phú Quý lúc này vào phòng, nhìn đứa cháu trai này, tôi nghĩ đứa trẻ này chắc chắn đã gặp phải điều gì dơ bẩn. Vì vậy, bà liền mời ông Dương trong làng đến đây. Ông Dương này là pháp sư trong làng. Vừa vào cửa nhìn xung quanh, nhìn thấy đôi giày của Phú Quý hướng vào giường, nên liền hỏi cậu ấy: "Cậu bé, 2 ngày nay con có đi qua chỗ nào không?" Phú Quý suy nghĩ một chút rồi nói: "Hôm đó khi con về nhà, đi ngang qua một cái bia mộ, sau đó len lấy 2 món tráng miệng của người ta." Chú Dương lúc này nói: "Vậy đúng rồi, con ăn trộm đồ ăn của người ta, nên người ta theo con về nhà rồi. Người đó không thể tìm thấy con, nhưng lại thấy hướng của đôi giày, nên đã bỏ theo lên người của con. Bởi vì con lấy đồ ăn nhẹ của người ta, hơn nữa giày của con còn hướng về giường. Người ta tìm được phương hướng, con đừng sợ. Bây giờ ta sẽ chỉ còn một phương pháp, đổi thứ bẩn thỉu này đi. Sau đó hãy lật hướng giày lại khi đi ngủ. Một thuận một ngược là được. Sau này, đừng hướng giày về phía giường nữa." Sau đó dặn dò với ông bà, mua ít đồ ăn ngon, đến đó để chuộc lỗi với người đó. Khi họ về nhà,
phát hiện Phú Quý thật sự đã khỏe hơn, ngồi trước cửa nhà này. Từ lúc đó, Phú Quý đã ghi nhớ hai điều. Điều đầu tiên, đi ngang qua ngôi mộ, cho dù bạn nhìn thấy gì, đừng lấy nó. Điều thứ hai, khi ngủ đừng để giày hướng về phía giường. Nếu không, những thứ bẩn thỉu đó có thể đi theo hướng giày của bạn, đến giường của bạn. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Nếu bạn nghe thấy một giọng nói lạ vào giữa đêm, đừng ra ngoài, cẩn thận là ma kêu. Anh bạn tốt của tôi Vương Phú Quý luôn gặp phải một số chuyện lạ. Mỗi lần về làng sẽ kể những chuyện lạ này cho mọi người nghe. Mọi người cũng rất thích nghe. Hôm nay Phú Quý lại chia sẻ cuộc phiêu lưu của mình ở đầu làng. Vào nửa đêm, nếu cậu nghe thấy tiếng em bé khóc, nhất định có ma. Tôi đã từng trải qua một chuyện kỳ lạ như vậy. Vương Phú Quý thích mạo hiểm nhất. Nghe nói có một cái thôn là đệ nhất quỷ thôn. Cậu ta rất tò mò, thế là lên đường đi kiếm. Nhưng khi cậu ta đến làng, phát hiện ở đây dân cư thưa thớt, cũng không có chuyện gì kỳ lạ. Vốn định rời đi, đột nhiên trời bắt đầu mưa to. Vương Phú Quý đành phải ở lại. May mắn có một hộ gia đình đồng ý cho cậu ta ở lại một đêm. Gia đình này là một cặp vợ chồng trẻ. Họ còn có một đứa con trai nửa tuổi. Hai vợ chồng rất nhiệt tình tiếp đón Vương Phú Quý. Sau bữa tối, Vương Phú Quý nói chuyện với họ mấy câu rồi đi nghỉ ngơi. Ngủ đến nửa đêm, trong mơ hồ, Vương Phú Quý nghe thấy tiếng khóc của em bé. Chắc chắn là con của cặp vợ chồng ấy. Vương Phú Quý quay đầu, chuẩn bị ngủ tiếp đi. Ai ngờ đứa trẻ đó khóc càng lúc càng lớn. Vương Phú Quý đứng dậy đi xem. Đến khi cậu ta mở cửa ra sân, nhìn thấy một người phụ nữ mặc đồ đỏ với mái tóc dài, trèo ra khỏi giếng, cứ nhảy nhót trong sân. Cậu ta sợ đến mức nhắm mắt lại. Qua một chút, không nhìn thấy người phụ nữ đó nữa, đồng thời cũng không nghe thấy tiếng khóc của em bé nữa. Vương Phú Quý biết trong sân này nhất định không sạch sẽ, sợ đến nỗi chạy vào trong nhà. Mặc dù đã chuẩn bị tâm lý, Vương Phú Quý vẫn bị tiếng mở cửa chói tai làm giật mình. Có lẽ vừa rồi chạy quá nhanh, cậu ta không kịp khóa cửa. Vương Phú Quý có chút hối hận. Bây giờ trời rất nóng, bên ngoài nhiệt độ rất cao, nhưng trong nhà lại lạnh lẽo. Lúc này người phụ nữ áo đỏ đang cơn gió lạnh lẽo bay đến chỗ cậu ta sợ đến nỗi cả người lập tức nổi da gà. Cậu ta nhớ người xưa đã từng nói, ma cỏ thường sợ lửa, miễn là nến được thắp sáng trong nhà, ma sẽ không dám vào nhà nữa. Cậu ta nhanh chóng thắp nến, nhìn thấy trong nhà không còn gì nữa. Cậu ta biết người phụ nữ áo đỏ đó bị ánh nến đuổi đi rồi liền khóa cửa, chui vào chăn, nhưng không dám ngủ, sợ người phụ nữ áo đỏ đó lại nhảy vào. Sau khi trời sáng, cậu ta hỏi cặp vợ chồng trẻ về việc em bé đêm qua có khóc không. Nào ngờ cặp vợ chồng không biết con trai mình khóc vào đêm qua. Phú Quý mới nhận ra, tiếng khóc của em bé nghe thấy trong đêm qua chắc là do ma làm. Cái đệ nhất quỷ thôn của nhiên không sạch sẽ. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Ông nội đã qua đời trước khi tôi được sinh ra. Mỗi khi đến Thanh Minh, cha sẽ đưa tôi đến nghĩa địa của ông nội để thắp hương. Khi quỳ trước bia mộ, tôi luôn lén nhìn cái bia mộ, vì bức ảnh vừa quen thuộc vừa xa lạ này. Nhưng lễ Thanh Minh năm nay, tôi đang gặp phải một chuyện kỳ lạ. Hôm đó tôi vẫn như thường lệ, quỳ trước bia mộ, thỉnh thoảng lén xem ảnh trên bia mộ. Không biết vì sao mà khuôn mặt trên bia mộ lại nhìn chằm chằm tôi, nở một nụ cười kỳ quái. Tôi dọa đến cực kỳ hoảng sợ, vội vàng hét lên. Cha tôi thấy tôi như thế này, vội vàng hỏi tôi chuyện gì đang xảy ra. Tôi run rẩy, đưa một tay chỉ vào tấm hình trên bia mộ. Cha tôi nhìn xong đột nhiên sắc mặt thay đổi, ngơ người đứng tại chỗ một hồi rất lâu. Cha vội vàng nói, dù gì ba đã đi thì rồi, yên ổn dưới đó đi, thiếu cái gì thì báo mộng cho con biết. Ba làm vậy khiến lũ trẻ sợ đấy. Lời nói vừa dứt, chỉ thấy ảnh trước bia mộ trở lại như cũ. Người cha thở dài, sau đó đưa tôi về nhà. Vừa về đến nhà, tôi cảm thấy chóng mặt, nhanh chóng về phòng để ngủ. Ngủ một lúc, tôi đột nhiên cảm thấy một cơn gió lạnh thổi qua. Gió này lạnh đến thấu xương. Tôi vội vàng ngồi dậy quay đầu nhìn, phát hiện hai con mắt trắng của ông nội nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi lại bị dọa đến điếng người, vội vàng mở miệng to ra để hét thật nhưng lớn. Cha mẹ ở ngoài cửa như không nghe thấy. Lúc này ông nội bay đến trước mặt tôi, nhẹ nhàng vuốt ve trán tôi một chút, dùng giọng nói vô cùng dịu dàng nói, tiểu tử này, con đã cao lớn vậy rồi sao? Con yên tâm, ta sẽ không làm hại con đâu. Ông nội ở dưới đó quá lâu rồi, muốn lên thăm con một chút. Nói xong trên người ông nội xuất hiện một tia sáng vàng. Ông nội vừa cười vừa nói, cháu trai à, tao phải đi đây. Vừa dứt lời, ông nội biến thành một làn khói xanh bay về phía xa. Tôi đã không gặp ông nội kể từ đó. Hồi còn nhỏ sợ bia mộ lắm, bây giờ mới hiểu, bên trong là người mà chúng ta luôn nhớ đến. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ thú vị hơn. Phú Quý chuyển vào nơi ở mới, môi trường ở đây rất tốt.
Ngoài ra còn có một ban công lớn. Phú Quý thường rất thích ra ban công để tận hưởng không khí mát mẻ. Tối đó Phú Quý đi làm về đã rất muộn rồi. Cậu ta cầm một chai rượu nhỏ lên ban công để nhâm nhi, uống đến khi có chút say. Cậu ta mơ hồ phát hiện trên cửa sổ đối diện có một người phụ nữ tóc dài, đứng tại chỗ cũng không nhúc nhích. Phú Quý tưởng là mình hoa mắt, liền xoa mắt nhưng vẫn nhìn thấy người phụ nữ đó, nhưng luôn quay lưng lại với chính mình. Phú Quý ngày càng tò mò. Dọn vào ở cũng được mấy ngày rồi, lần đầu tiên thấy có người ở tầng đối diện. Thế là Phú Quý tìm kính viễn vọng nhìn lại phía đối diện, thì thấy người phụ nữ khi đột nhiên quay đầu, lộ một đôi mắt đỏ máu kinh dị, gương mặt rạch nát, đang nhìn chằm chằm vào cậu ta. Phú Quý bị dọa giật mình, nhanh chóng nói chuyện này cho bạn cùng phòng Nhị Đàn biết. Nhị Đàn bán tin bán nghi liền chạy lên xem. Quả nhiên có bóng đen gầy gò đi ra từ căn hộ. Rõ ràng là người phụ nữ lạ đang đi qua để tìm họ. Vì sự an toàn, Phú Quý và Nhị Đàn trốn về phòng. Phú Quý nhìn lỗ nhỏ trên cửa để thăm dò, thì thấy người phụ nữ lạ vừa leo lên một cách nhanh chóng, vừa nhìn ngó xung quanh để tìm bọn họ. Phú Quý xón ra quần, đứng tại chỗ không dám nhúc nhích. Và giây tiếp theo, hai người chạy trốn vào tủ quần áo, cho đến khi bên ngoài không còn tiếng bước chân. Lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên có người gõ cửa. Phú Quý và Nhị Đàn đều không dám mở cửa, nhưng tiếng gõ cửa ngày càng lớn. Phú Quý chỉ có thể đi qua đó. Nhìn vào lỗ trên cửa, Phú Quý nhìn thấy chính là mẹ của mình. Muộn thế này mà mẹ lại đến thăm. Phú Quý lập tức mở cửa. Mẹ cậu ấy bước vào mà không nói một lời, đi quanh nhà không ngừng, hình như đang tìm cái gì đó. Đột nhiên điện thoại của Phú Quý đổ chuông, là của mẹ cậu ấy. Phú Quý nhìn người đàn bà trước mắt, một người phụ nữ giống hệt mẹ mình, rồi bắt máy nghe điện thoại. Phú Quý, mẹ mua cho con nay muộn quá thì mẹ không đi được, ngày mai mới đen cho con. Phú Quý sợ đến nỗi rơi cả điện thoại. Người phụ nữ quay đầu lại, trở thành người phụ nữ có khuôn mặt rách nát trên cửa sổ. Phú Quý và Nhị Đàn sợ hãi liên tục lùi lại. Người phụ nữ đó lộ ra nụ cười kỳ lạ, từng bước tiếp cận họ. Nhưng khi người phụ nữ đi ngang qua một tấm gương, nhìn thấy gương mặt xấu xí của mình trong gương, đột nhiên phát điên lên, la hét cuồng loạn. Sau đó chạy đến cửa sổ và nhảy xuống, trực tiếp rơi xuống dưới. Hai người họ lấy hết dũng cảm nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy người phụ nữ lạ nằm bất động trên mặt đất. Không lâu sau, thi thể đã biến mất. Khi hai người họ đang bối rối, điện thoại đột nhiên đổ chuông, là một cuộc gọi lạ. Phú Quý liền bắt máy, một giọng nói rợn người phát ra: "Hãy đợi đấy, ta sẽ quay lại." Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Bạn đã bao giờ nghe câu chuyện về cô gái rách miệng chưa? Cho dù bạn trả lời có đẹp hay không, hắn cũng sẽ cắt miệng bạn. Anh bạn tốt của tôi Vương Phú Quý rất háo sắc, mỗi lần nhìn thấy người đẹp đều không rời được mắt. Hôm nay Phú Quý đến thị trấn bên cạnh chơi. Trước khi đi, bạn bè cẩn thận nhắc nhở cậu ta. Nghe nói có một tin đồn rất đáng sợ ở thị trấn đó. Truyền thuyết kể rằng người đi ra ngoài sẽ gặp một người cầm kéo, người phụ nữ đeo khẩu trang. Hắn sẽ hỏi cậu: "Tôi có đẹp không?" Nếu câu trả lời là đẹp, cô ta sẽ tháo khẩu trang ra để lộ khuôn mặt biến dạng, sau đó cắt miệng của cậu ra, làm cho cậu cũng xinh đẹp như cô ta. Nếu câu trả lời là không đẹp, cô ta sẽ ăn thịt cậu. Nghe lời bạn bè, Phú Quý kiêu căng nói, cậu cũng tin những tin đồn lừa dối trẻ con này. Hôm đó Phú Quý chơi rất vui ở thị trấn Từ Vượng, nhưng chưa đủ vui, thế nên là cậu ta quyết định ở lại đây một đêm. Buổi tối ấy, Phú Quý về phòng mở tivi xem một lát. Tivi đột nhiên phát một tin tức: gần đây có rất nhiều người chết ở thị trấn Từ Vượng. Miệng nạn nhân đều có điểm chung là miệng bị vũ khí sắc bén xé toạc. Phú Quý liền cảm thấy sợ hãi. Cậu ta còn một lát nữa ra ngoài chơi một chút. Xem ra an ninh ở đây không được tốt lắm. Thôi tắm rửa đi ngủ vậy. Kết quả Phú Quý nằm xuống không lâu, bụng đói bắt đầu kêu. Hay là đi ăn chút gì đi. Thế là cậu ta đi ra đường. Đường phố ban đêm rất náo nhiệt, có rất nhiều người dân địa phương. Cậu ta vừa đi dạo vừa ăn, nhanh chóng quên mất thời gian, cho đến khi cậu ta phát hiện ra không có ai trên đường phố, cậu ta mới nhớ ra trở về nhà sớm. Vì vậy, anh ấy quay trở lại dựa vào trí nhớ của mình. Nhưng dù đi thế nào cũng không tìm được đường đến khách sạn. Ngay lúc này, phía xa có một cô gái với bộ tóc dài, trên mặt đeo khẩu trang. Phú Quý đang muốn tìm người hỏi đường, thế là đi lên phía trước. Chưa đợi cậu ta hỏi, cô gái đã hỏi trước: "Tôi có đẹp không?" Phú Quý lập tức nhớ đến truyền thuyết kinh dị mà bạn bè nói. Chẳng lẽ cô gái rách miệng là có thật? Cậu ta không khỏi run rẩy. Nếu đây thật sự là cô gái rách miệng, cho dù câu trả lời có đẹp hay không, cô ta đều sẽ giết cậu ta, cho nên cậu ấy không dám trả lời. Cô gái thấy anh ta mãi không trả lời, liền lấy ra một cái kéo từ phía sau, lắc trước mắt cậu. Kéo dính đầy máu. Phú Quý sắp sợ đến ngất đi rồi, vội vàng nói: "Thưa cô thật sự biết nói đùa. Làm sao tôi biết cô trông như thế nào khi cô đeo khẩu trang? Tôi phải quay về nhà xem truyền hình rồi. Tôi đi đây." Phú Quý muốn chạy nhanh, nhưng cô gái đã giữ lấy Phú Quý. "Không được đi." Rồi cô ta tháo khẩu trang ra. Phú Quý sợ chết khiếp khi nhìn thấy mặt cô ấy. Thấy Phú Quý sợ hãi, cô ta liền tức giận, giơ kéo lên chuẩn bị cắt cái miệng của Phú Quý. Đột nhiên điện thoại vang lên một tiếng nhạc. Cô ta nghe âm thanh đó, liền lộ vẻ mặt đau khổ, rồi thở dài, sau đó biến mất. Cô gái biến mất một hồi, nỗi sợ của Phú Quý dần dần giảm xuống. Cậu lấy điện thoại ra khỏi túi,
Thì ra là bạn cậu ta gọi điện thoại cho cậu, và tiếng chuông điện thoại của cậu ấy là một lá bùa thần linh. Phú Quý thoát được một kiếp liền về nhà trong đêm, nhưng vừa trở về thì bị bệnh nặng. Bác sĩ cũng không chữa được, bạn bè đành phải đưa cậu ta đi tìm đạo sĩ. Cậu đã dính phải thứ không sạch sẽ. Uống bát bùa nước này sẽ không sao nữa. Phú Quý uống xong cảm thấy cả người liền tỉnh táo hẳn, vẫy tay chào đạo sĩ rồi bỏ đi. Nhưng khi đi trên đường, Phú Quý luôn cảm thấy đằng sau có một đôi mắt đang nhìn cậu. Thế là cậu ta quay đầu lại, nào ngờ là hình bóng quen thuộc ấy. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đi ra ngoài có thấy giày thì không được nhặt bừa. Nếu không, bạn có thể bị theo đuổi bởi những thứ bẩn thỉu. Chuyện này phải bắt đầu từ khi tôi 9 tuổi. Đây là ông nội kể với tôi những điều kỳ lạ trong làng. Ngày xưa có một cô gái tên là Tiểu Lan. Hôm đó Tiểu Lan tan học đi tìm bạn học chơi và đi qua một nghĩa địa. Cô ấy đến nhà bạn chơi đã rất lâu, mãi đến tối mới về nhà. Ngày hôm sau mẹ cô ta vào phòng gọi cô ta đi ăn cơm. Gọi thế nào cũng không có. Lúc đó cô ấy nói với mẹ, con không biết chuyện gì đang xảy ra với hai chân của mình, không thể nào cử động được. Mẹ cô ấy liền đi tới và mở tấm chăn ra, phát hiện hai chân đã chuyển màu tím đen, liền gấp gáp gọi cho cha cô ấy, đưa cô ta đến bệnh viện gần nhà. Bác sĩ kiểm tra hỏi cô ta có đau không. Cô ấy nói không đau, hỏi tiếp xem có ngứa không. Bác sĩ nói không ổn rồi, không có cách nào để xác nhận bệnh của cháu, cần quan sát thêm. Khi về đến nhà, cha cô ấy đã nói chuyện với mẹ, hay là đưa Tiểu Lan đến bệnh viện lần nữa để kiểm tra lại đi. Mẹ cô ấy nói là đúng vậy, em cũng nghĩ vậy, nhưng bây giờ tiền trong nhà không còn nhiều nữa, hay là anh đi mượn đi. Thế là cha cô đến nhà chú hai của Tiểu Lan. Cha cô liền nói chuyện này với chú hai. Chú hai này là một người tương đối mê tin vào chuyện ma quỷ, liền lập tức nói, anh hai à, đến bác sĩ cũng nói không kiểm tra Tiểu Lan chắc không may bị thứ gì đó bẩn thỉu dính vào rồi. Em cảm thấy hay là đi tìm đạo sĩ hỏi một chút đi. Sau đó, cha của Tiểu Lan đến nhà đạo sĩ. Đạo sĩ này rất được kính trọng. Sau khi nghe xong chuyện này thì cúi đầu suy nghĩ một chút, đột nhiên quay đầu lại nói, cậu quay lại hỏi cô gái nhỏ nhà cậu, lúc về nhà có nhặt đồ vật gì không? Nếu như trả lời có thì cậu đến tìm tôi. Sau khi về đến nhà thì liền hỏi Tiểu Lan ấp úng trả lời, hôm đó khi con về có nhặt được một đôi giày. Cảm thấy đôi giày này rất đẹp, mặc vào cũng vừa vặn, mang mai đến tận cửa mới cởi đôi giày này ra. Đôi giày này bây giờ đang ở trong tủ giày. Người cha vội vàng đi đến trước tủ, mở tủ ra xem quả nhiên có một đôi giày, liền cầm đôi giày này đến nhà ông đạo sĩ, mời ông xem qua. Trời, đôi giày này mà các người cũng giày này lấy. Gọi là giày cóc, hay còn gọi là giày chết, giày chuyên dành cho người chết. Người còn sống không thể mặc được, ai mặc thì người đó bị nạn. Đạo sĩ dặn dò họ đến một ngã tư đường, đốt đôi giày đi. Khi người cha đốt xong trở về nhà, Tiểu Lan quả nhiên đã hồi phục, có thể xuống giường đi lại rồi. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ thú vị hơn. Đi công tác ra thuê một căn khách sạn. Không ngờ căn phòng này lại có một con ma nữ đáng sợ. Chuyện bắt đầu từ vài năm trước. Đó là một mùa đông rất lạnh. Tôi đi công tác đến một thị trấn nhỏ miền Nam. Bởi vì đã rất muộn, đích đến thì còn xa, trời thì còn đang mưa, nên tôi thuê một căn khách sạn để ở lại qua đêm. Đó là một căn khách sạn khá cũ. Khi đó tôi đã đi trên một hành lang dài, cho đến khi ở cuối đường mới đi đến phòng mình. Có lẽ vì thời gian không còn sớm nữa, cho nên xung quanh rất yên tĩnh. Cả ngày tôi đi lại cũng rất mệt mỏi. Tùy tiện rửa mặt rồi ngủ thiếp đi. Ngủ đến nửa đêm, tôi mơ màng nghe thấy có động tĩnh trong phòng. Một âm thanh giòn tan rất rõ ràng, giống như âm thanh của chiếc ghế bập bênh. Tôi là người duy nhất trong phòng. Đột nhiên lại phát ra âm thanh lạ, đột nhiên làm tôi mất cơn buồn ngủ. Khi tôi muốn bật đèn để xem, lúc này mới phát hiện thân thể tôi căn bản không thể cử động. Tôi chưa bao giờ trải qua chuyện này, nên lúc đó tôi cảm thấy lạnh cả sống lưng, tất cả lông trên người đều dựng đứng. Ngay khi tôi đang điên cuồng cố gắng để chuyển động, thì tiếng kêu đó đã ngừng lại. Tôi tiếp tục đấu tranh, cố gắng quay đầu lại để xem tình hình. Thì tầm mắt quét được cái gì đó toàn thân màu đỏ, là một người phụ nữ với mái tóc dài che mặt, đang ngồi trên chiếc ghế bập bênh đó. Lúc đó tôi cảm thấy đầu óc sắp nổ tung. Trái tim đập nhanh như bị ép bởi một cái gì đó. Trong lòng chỉ có thể thở ra nhưng không thể hít vào. Tôi cảm thấy mình sắp chết. Sau đó người phụ nữ áo đỏ từ từ đứng lên, từng chút chuyển hướng về phía tôi, sau đó từ từ đi tới. Tôi có thể nghe rõ tiếng của những chiếc xương cọ sát nhau. Đột nhiên, một khuôn mặt kinh khủng không có chút máu dần dần lộ ra từ mái tóc dài, nhìn tôi với nụ cười kinh hoàng kỳ lạ. Ngay lúc tôi nghĩ mình chắc chắn sẽ chết, thì tôi đã giật mình tỉnh dậy. Sau đó toàn thân đổ mồ hôi ướt sũng, dùng tốc độ nhanh nhất có thể để mở đèn và cứ thế để đến khi sáng sớm hôm sau. Kể từ đó, tôi luôn cảm thấy không an toàn khi ngủ, cũng không dám tắt đèn nữa. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn.
Nếu bạn gặp một cô gái đầu heo, hãy cảnh giác. Chạy là thượng sách, bởi vì cô gái đầu heo có thể đáng sợ hơn bạn tưởng. Gần đây trong thôn xuất hiện một cô gái đầu heo. Nếu bạn gặp được hắn sẽ hỏi bạn muốn cái đầu không? Nếu bạn nói không muốn, hắn sẽ lấy ra một con dao lớn và chặt đầu bạn. Nhưng nếu bạn nói bạn muốn, hắn sẽ biến đầu bạn thành đầu con lợn, làm cho bạn cũng trở thành một con quái vật đầu lợn. Những người già trong làng đều nói với mọi người, đêm khuya đừng bao giờ đi lang thang một mình trong con hẻm vắng, nếu không rất có thể sẽ gặp phải cô gái đầu heo. Truyền thuyết kể rằng cô gái đầu heo cầm một cái rìu lớn trong tay, dùng để trị những người đêm khuya còn chưa chịu về nhà. Mà anh bạn tốt của tôi Vương Phú Quý lại không tin tà ma, thường vì đi chơi đêm mà không biết đường về nhà. Hôm đó Phú Quý và Nhị Đản đã uống say rồi. Sau khi nói lời tạm biệt ở lối vào làng, mỗi người đi một đường. Đi một cách lắc lư không vững, đột nhiên đụng dính một người nào đó. Cậu ta liền tức giận, còn chưa kịp ngẩng đầu lên thì đã mắng: mày không có mắt à? Kết quả người đó im lặng. Phú Quý nghĩ chắc sẽ không xui xẻo đến dính vào cô gái đầu heo đâu ha. Sau đó Phú Quý lắc đầu. Câu chuyện của cô gái đầu heo nghe xong là biết là lừa đảo. Cô gái đầu heo mà dám tới đây, tôi sẽ đập hắn tới nỗi mà hắn cũng nhận không ra hắn. Phú Quý ngẩng đầu lên xem, lập tức ngũ quan tê liệt, bởi vì người đứng trước mặt hắn đó là cô gái đầu heo đáng sợ. Trời ơi, Phú Quý sợ đến nỗi vội vàng lùi lại vài bước. Không ngờ cô gái đầu heo lại lộ ra nụ cười quỷ dị, nói: tiểu tử, cậu có muốn cái đầu không? Phú Quý căng thẳng tột cùng, lỡ nói ra một câu không liền muốn. Thấy cô gái đầu heo không biết từ đâu lấy ra một con dao lớn, chém vào đầu Phú Quý. Một tiếng chém, đầu của Phú Quý đã rơi xuống đất. Vừa đúng lúc Nhị Đản nhìn thấy cảnh này, sợ hãi đến nỗi đứng run rẩy tại chỗ, định quay đầu bỏ trốn. Kết quả bị cô gái đầu heo bắt được, quyết định số phận cho cậu ta. Cậu có muốn cái đầu không? Nhị Đản nhìn người anh em tốt của mình đã bị chặt đầu rồi, liên tục gật đầu. Tôi muốn. Kết quả lập tức bị đổi thành một cái đầu heo. Hey, từ giờ ngươi là nhị sư huynh heo nhé. Nói xong liền biến mất. Nhị Đản sợ hãi cực độ, đeo đầu heo chạy về nhà. Cha mẹ nhìn thấy con trai trước mắt liền sửng sốt. Con trai, con mua mũ trùm đầu ở đâu vậy? Giống thật quá. Chỉ thấy con trai không nói chuyện, cha cậu ta cảm thấy có gì đó không ổn, thế là tiến lên cởi mũ trùm đầu cho con trai. Chúa ơi, không ngờ đây là đầu thật. Cái này rốt cuộc là như thế nào? Có phải gặp phải cô gái đầu heo không? Người dân trong làng đang bàn bạc xem nên làm gì. Cô đầu heo này đúng là không có lý. Trả lời muốn cũng không được, không muốn cũng không xong. Mọi người đều không nghĩ ra cách nào tốt để đối phó với cô gái đầu heo, chỉ có thể nhìn đầu heo Nhị Đản thở dài. Một ngày khác, cô gái đầu heo này gặp một cậu bé, hỏi: cậu bé muốn cái đầu không? Không ngờ cậu bé bình tĩnh, trực tiếp rút ra một con dao lớn. Tôi hỏi cô câu đấy nghe có vẻ hợp lý hơn đấy. Cô gái đầu heo lập tức sợ hãi thất sắc, sợ hãi quay đầu lại liền chạy. Ha. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đừng bắt nạt người quản xác, nếu không sẽ biến thành kẻ ngốc, trở thành người quản xác tiếp theo. Anh bạn tốt của tôi Vương Phú Quý là một tên côn đồ. Bình thường thì không có làm gì, thích nhất là đi bắt nạt. Trong làng có một khu nghĩa trang, thứ bảo vệ các bia mộ ở đây. Một kẻ ngốc không bình thường. Bình thường ngay cả nói cũng không rõ ràng. Kẻ này gọi là Nhị Đản, nghe nói là do trưởng làng nhặt về. Bình thường trẻ em trong làng luôn đi bắt nạt Nhị Đản, nhưng người lớn đều nói Nhị Đản là người quản xác, rất xui xẻo, đừng đến gần hắn. Nhưng trẻ con thường không nghe, người lớn càng nói đừng đến gần Nhị Đản thì trẻ con càng chọc nhiều hơn, thường xuyên bắt nạt cậu ấy. Hôm ấy Phú Quý đi dạo trong làng, không cẩn thận bí vấp đá té u đầu. Sau đó nhìn thấy bên kia có thằng ngốc đã cười liên tục. Phú Quý cho rằng nhất định là thằng ngốc đó đang cười đều cậu ta. Cậu ta rất tức giận, chỉ vào Nhị Đản chửi thề. Còn Nhị Đản thì cứ cười không ngừng. Phú Quý lửa che mắt rồi, cậu ta chạy đến cửa hàng nhỏ mua mấy gói mì cay, mua chuộc mấy đứa trẻ trong làng, bảo mấy đứa nhỏ cùng cậu bắt nạt Nhị Đản. Phú Quý ra tay rất mạnh, khiến Nhị Đản khóc liên tục. Lúc này, trưởng làng chạy đến ngăn cản bọn họ, đừng ăn hiếp Nhị Đản. Mặc dù cậu ta ngu ngốc, nhưng cậu ấy là người quản xác của làng chúng ta, luôn bảo vệ sự bình an của làng. Nếu không phải nhờ cậu ta, làng chúng ta đã bị âm ma quấy rối. Trưởng làng chắc chắn đang nói nhảm, tôi không tin điều đó. Trưởng làng tiếp tục khuyên nhủ họ. Bọn trẻ đã ngoan ngoãn trở về nhà, chỉ có Phú Quý còn không chịu. Lúc này thôn trưởng đã đem vũ khí của mình ra. Phú Quý thấy không lành nên đã rời đi, nhưng trong lòng Phú Quý vẫn còn sự căm hận. Rồi trong một đêm đen kịt, Phú Quý lặng lẽ lẻn vào nhà Nhị Đản và giết chết cậu ta. Sau khi Nhị Đản chết, các sự kiện kỳ lạ liên tục xảy ra, không phải thiên tai thì là tai họa, thậm chí còn gặp phải một trận dịch bệnh làm cho gà, vịt, chó, lợn trong làng đều bị bệnh. Người trong làng cũng chết rất nhiều. Có một số người nói là bởi vì Nhị Đản đã chết, âm khí của nghĩa trang xông ra. Đây là sự trả thù của Nhị Đản. Trưởng thôn vội vàng mời một đạo sĩ từ bên ngoài đến. Đạo sĩ nói Nhị Đản đã bị giết. Phú Quý liền hoảng hốt, nghe thấy liền sợ hãi chạy về nhà ngay lập tức. Kết quả đêm đó ngủ Phú Quý cảm thấy lồng ngực rất khó chịu. Mở mắt ra thì bị dọa sợ chết khiếp, chỉ thấy Nhị Đản đang ngồi trên ngực hắn. Biểu cảm rất kinh dị nói: nghĩa trang không thể thiếu người quản xác. Tôi chết rồi, chỉ có thể để cậu làm người thay thế thôi. Ngày hôm sau Phú Quý trở thành tên ngốc ngồi ở cửa thôn. Trưởng thôn nhìn thấy cậu ta ngay cả nói chuyện cũng không rõ ràng.
Cảm giác bất an cuối cùng cũng có thể quên đi. May quá, làng chúng ta lại có người quản xác mới rồi. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Bạn đã bao giờ thấy một chiếc ghế bập bênh tự di chuyển chưa? Nhớ năm tôi 10 tuổi, có một bà già trong làng qua đời. Đám tang được tổ chức rất trịnh trọng, ai cũng đi viếng. Bố mẹ không yên tâm tôi ở nhà một mình, thế là họ đưa tôi đi cùng. Hơn 9 giờ tối là bắt đầu làm lễ. Mọi thứ đã được chuẩn bị kỹ lưỡng. Một con gà trống đỏ để trên quan tài, dây xích lợn, cành liễu và dao giết lợn, một bát gạo trắng và một miếng dùng để hốt xác. Tôi đã nghe được câu chuyện này từ khi rất nhỏ. Trước đây khi gặp những chuyện như thế này, người lớn đều bắt trẻ em tránh mặt để không bị dọa sợ. Nhưng tối hôm đó bố mẹ tôi bận giúp đỡ, nên đã không quan tâm đến tôi. Thế là tôi trốn ở phía sau xem. Chỉ thấy ông chủ dùng dao rách từ cổ con gà xuống một đường. Liền thấy máu gà bắt đầu chảy xuống, nhưng con gà vẫn còn sống. Đằng kia, những thanh niên trai tráng trong làng đều lần lượt cầm trên tay những thứ đã được chuẩn bị, đi theo ông chú xung quanh để vái lạy, kéo lê theo dây xích, trong miệng thì lẩm bẩm, sau đó bắt đầu đi quanh căn phòng nơi bà đã ở. Mọi thứ diễn ra rất thuận lợi. Nhưng khi họ đi đến một góc của ngôi nhà, họ định đến chỗ mà khi còn sống bà thích ngồi nhất, là một chiếc ghế bập bênh mà bà ngồi để phơi nắng. Để vái lại một vòng, đột nhiên con gà chảy máu liên tục. Nó dùng sức lực cuối cùng của mình, phát ra tiếng kêu chói tai. Lúc đó chuyện xảy ra quá đột ngột, mọi người ai cũng bị sốc. Chỉ thấy con gà trống rơi xuống đất, vừa kêu tiếng chói tai, vừa không ngừng cựa quậy. Lúc này con chó mà bà lão đã nuôi nhiều năm bỗng bước tới, cũng hướng về phía cái ghế bập bênh, sủa liên tục. Không những thế, khi con chó của bà lão sủa, những con chó khác ở làng trên xóm dưới cũng bắt đầu sủa theo. Đột nhiên không biết từ đâu chạy đến 3 con chó lớn, hướng về phía ghế bập bênh không ngừng sủa, giống như đang sợ hãi một thứ gì đó. Vừa sủa vừa không ngừng lùi về phía sau. Con gà trống vẫn đang tiếp tục cựa quậy. Tình huống xảy ra quá đột ngột, khiến mọi người không kịp phản ứng. Một lúc sau, mọi người vội vàng chạy lại đuổi mấy con chó đi. Lúc này cái ghế bập bênh kia lại tự động đậy, giống như có người ngồi trên đó. Âm thanh cót két làm cho mọi người cảm thấy lạnh sống lưng. Những con chó vừa bị đuổi đi, đột nhiên lại chạy ra lại, cách ghế bập bênh hơn 1 mét, càng sủa dữ dội hơn. Con gà trống cũng kêu một tiếng dài, sau đó nằm trên mặt đất không có động tĩnh gì. Ghế bập bênh của bà lão vừa hay đặt ngay ở hiên nhà, nơi có một bóng đèn chiếu thẳng xuống, đèn hơi vàng. Cứ như vậy chiếu lên ghế bập bênh, mọi con mắt đều nhìn chằm chằm vào chiếc ghế đang kêu cót két. Trong lòng mọi người đều hoảng sợ. Mẹ con tâm nguyện gì chưa giải quyết, hãy báo mộng cho con. Mẹ đi rồi hãy đi đi, đừng làm người trong gia đình sợ nữa. Con trai bà lão quỳ xuống đất, vừa khóc vừa nói. Không ngờ giọng nói vừa dứt, chiếc ghế bập bênh đột nhiên tự động ngừng lắc. Mấy con chó cũng dần dần không sủa nữa, cuối cùng lần lượt bỏ đi. Người dân trong làng không thể tin được chuyện này là thật. Một lát sau, người nhà bà lão lấy ra một cái thùng đốt giấy vàng mã, trong miệng vừa lẩm bẩm vừa đốt lên một xấp giấy vàng. Sau đó đốt nhang, phát cho mọi người trong làng. Mọi người ai cũng thắp nhang và đốt giấy vàng mã cho bà. Nhưng điều kỳ lạ là những khói nhang khi cắm vào lư hương bay lên một cách nghi ngút. Vài giây sau đó bắt đầu dịu lại. Rồi bố và mẹ tôi đưa tôi về nhà. Vài năm sau, khi đang trò chuyện cùng gia đình vô tình nhắc lại chuyện đêm đó, mẹ tôi nói với tôi, sau này con trai của bà lão đó đêm hôm sau thật sự mơ thấy bà lão. Bà lão nói mình làm rất nhiều ghế bập bênh, kêu con trai lấy đi bán, đổi chút tiền trợ cấp cho gia đình. Nhưng cậu con trai bà cụ lại nói với gia đình những điều ngược lại. Vì vậy, nhanh chóng lấy chiếc ghế bập bênh của bà già đến mộ, đốt hết. Sau đó gia đình cũng thuận lợi yên ổn, không có chuyện gì kỳ lạ xảy ra. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Nếu bạn đang ở ngã tư đường, nhìn thấy một phong bì màu đỏ buộc dây đen, đừng bao giờ nhặt nó lên. Nếu không, phong bì màu đỏ sẽ cướp đi tính mạng của bạn. Nhớ ngày hôm đó, tôi nhặt được một phong bì màu đỏ ở ngã tư đường. Tôi vui vẻ đem nó về nhà. Sau khi về đến nhà, tôi không ngừng khoe khoang với bố. Lúc này cha tôi tát tôi một cái thật mạnh và nói với tôi về câu chuyện phong bì đỏ cướp mạng. Nói cách đây rất lâu, trong làng có một người tên là Lão Quốc. Ông ấy không có con, nghe nói ông ta đã sống hơn 200 tuổi. Cứ vài năm ông ấy lại bị bệnh nặng. Nhưng ông ấy không bao giờ uống thuốc, cũng không đi bệnh viện. Qua vài ngày sau bệnh sẽ được chữa khỏi một cách thần kỳ. Và gương mặt rất rạng rỡ, không có vẻ ngoài già ốm, bệnh yếu. Mọi người trong làng đều nghĩ ông ta rất kỳ lạ. Mọi người đều muốn biết nguyên nhân sống lâu của ông ta là gì. Một lần khi ông ấy bị bệnh nặng, Nhị Đản lặng lẽ nhìn chằm chằm ông ta. Nhìn thấy ông ta hấp hối nằm trên giường, Nhi Fanny nghĩ chắc chắn lần này chắc là ông ta sẽ chết. Lúc này Lão Quốc vội vàng đứng dậy, lặng lẽ đi đến một ngã tư đường. Ông ta lấy từ trong túi ra một phong bì màu đỏ, ném ở ngã tư đường, sau đó từ từ đi về nhà. Sau khi Lão Quốc rời đi, Nhị Đản đi đến ngã tư đường nhặt cái phong bì màu đỏ kia lên. Trên phong bì màu đỏ có một sợi dây màu đen. Nhị Đản mở phong bì màu đỏ xem, hóa ra là một tờ $100 và một tờ giấy trắng. Trên đó viết chữ mượn mạng.
Nhị đản cũng không quan tâm, cứ như vậy về nhà. Buổi trưa ngày hôm sau, nhị đản vừa đi ra ngoài, bị sét đánh chết. Khi chuyện này đến tai mọi người đều ngạc nhiên. Bởi vì hôm đó bầu trời quang đãng, không thể có sấm sét được. Và chiều hôm đó, bệnh của ông Quốc khỏi một cách kỳ diệu. Sau khi nghe bạn của nhị đản kể lại, cậu ta nhận một phong bì màu đỏ mới chết. Chuyện đó cứ như vậy truyền ra khắp làng. Kể từ đó, không còn ai dám ở ngã tư đường nhặt phong bì màu đỏ lão Quốc sau đó một lần nữa bệnh nặng, chết một cách lạ lùng. Câu chuyện kết thúc ở đây. Tôi nghe thấy da đầu tê dại. Lúc này tôi xem, phát hiện phong bì màu đỏ này cũng buộc một sợi dây đen. Tôi run rẩy mở phong bì màu đỏ. Trên đó lại viết mượn mạng. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Một câu chuyện kinh khủng đã xảy ra khi tôi còn học trung học cơ sở. Năm đó bố mẹ bận rộn vì công việc nên đã đưa tôi về nhà chú tôi. Chú tôi là một người bán lợn thô bạo. Ban ngày bán heo, ban đêm giết heo. Bởi vì ngoại hình quá hung dữ, hơn nữa công việc quá bận rộn, cho nên vẫn chưa kết hôn. Kể từ khi tôi đến, cuộc sống của chú dễ dàng hơn nhiều. Ban ngày ở chợ, tôi giúp chú bán thịt lợn. Có thể là tôi đẹp trai hơn, thịt lợn cũng bán chạy hơn. Nhìn công việc kinh doanh của quầy bán lợn ngày càng tốt, chú cũng rất vui. Chẳng mấy chốc, thịt lợn trong ngày cũng đã bán hết. Chúng tôi về nhà sớm. Sau bữa tối, tôi đã ngủ thiếp đi. Đến nửa đêm, tôi đột nhiên tỉnh dậy. Cũng không biết nguyên nhân gì lại không ngủ được nữa. Nghĩ dù sao cũng không ngủ được, tốt hơn là đi xem chú tôi giết lợn như thế nào. Tôi đến bên lò mổ. Một mùi máu nồng nặc bốc ra từ bên trong. Miệng thì nói không sợ, thật ra trong lòng vẫn còn chút êm ngại. Dù sao thì khi tôi còn nhỏ, sợ nhất chính là lò sát sinh này. Tôi lấy hết can đảm đi vào. Vào đến trong, tôi thấy một con lợn to béo nằm trên bàn dao. Chú tôi đang mài con dao để chuẩn bị giết lợn. Âm thanh cọ sát rất sắc bén, làm cho tai tôi rất khó chịu. Tôi gọi một tiếng chú, nhưng điều kỳ lạ là chú giống như bị điếc vậy. Không thèm quay đầu lại, trong tay vẫn không ngừng mài con dao giết lợn đó. Tôi đứng yên tại chỗ nhìn. Chẳng bao lâu sau con dao đã được mài xong rồi. Chú tôi cầm dao đi đến trước mặt con heo kia, với một nụ cười rất kỳ lạ trên khuôn mặt. Nụ cười này làm tôi có một chút ớn lạnh. Con heo béo kia hình như biết mình sắp bị giết, phát ra âm thanh biết ê ỉ, như thể đang cầu xin lòng thương xót. Chú tôi cười càng thêm quỷ dị. Lúc này tôi cảm thấy bác tôi thật xa lạ. Trước đây bác mặc dù nhìn rất hung ác, nhưng thực ra bên trong là một người rất tốt bụng. Nhưng lúc này chú ấy làm cho tôi cảm thấy rất kinh dị. Con lợn đó phát ra âm thanh càng ngày càng lớn, như thể một người đang cầu cứu. Tôi càng cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi tự tát mình một cái. Đột nhiên cảm thấy đã tỉnh táo rất nhiều. Nhìn lên xem, bỗng mọi thứ trước mặt tôi đã thay đổi thành con lợn đang cầm dao giết người. Trên bàn dao lại là chú tôi. Tôi lao tới và đẩy con lợn ra, cởi trói cho bác. Chú tôi cầm lên dao giết chết con lợn đó. Đầu con lợn rơi xuống đất. Mọi thứ trở lại bình thường. Tôi gục xuống đất. Những gì xảy ra vào buổi tối đó thật kỳ lạ. Sau đó bác tôi không làm kinh doanh giết lợn nữa. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Người ta nói rằng ngày thứ 7 sau khi chết, chỉ cần lấy xương của anh ta ra và nghiền thành bột, rải trên một cặp mạt trược. Hàng ngày đúng giờ thờ cúng, như vậy mạt trược sẽ thức tỉnh. Nếu như sở hữu cặp mạt trược đó, bạn sẽ thắng mọi cược. Ở làng chúng tôi có một con nghiện cờ bạc tên là Vương Phú Quý. Anh ấy rất xui xẻo, hầu như cược lần nào cũng thua. Vì vậy, anh ta nợ rất nhiều tiền vay nặng lãi. Một ngày nọ, người chủ nợ đến nhà anh ta và đánh anh ta, còn dọa nếu không trả lại tiền nữa, lần sau sẽ lấy mạng. Phú Quý chạy đến một ngọn núi để lánh nạn. Sau một hồi, anh ta tìm được một vị cao nhân. Người này thành thạo rất nhiều phép thuật, là bạn thân của cha anh ấy. Sau khi biết tin cha của Phú Quý đã qua đời, ông rất khó chịu, quyết định giúp đỡ Phú Quý. Ông ta lấy ra một cái hộp, đối với Phú Quý nói đây là lão phu tặng quà cho cậu. Sau khi về đến nhà, bạn chỉ cần lấy bột trong hộp này rắc lên mặt trược, đặt mặt trược lên bàn cúng, cúng viếng 3 lần một ngày. Sau khi làm theo phương pháp này, bạn sẽ thắng mọi cược. Phú Quý nghe được lời này lập tức phấn khích lên, cầm cái hộp và chạy về nhà. Nhìn thấy bóng dáng của Phú Quý đi xa, trên mặt người đó lộ ra một nụ cười kỳ lạ. Sau khi Phú Quý trở về, theo phương pháp của người đó, mặt trược được để lên bàn cúng. Kể từ đó, khi anh ta chơi bài, vận may tốt một cách đáng ngạc nhiên, muốn gì có nấy. Và mỗi lần đều là bài đẹp. Trong một đêm, anh ta kiếm được rất nhiều tiền, không chỉ trả hết nợ, mà còn tìm được một cô gái xinh đẹp. Nhưng anh ta lại không biết tâm linh mời thì dễ đổi thì khó. Sáng hôm sau vừa thức dậy, anh ta phát hiện thân thể của mình hình như tiều tụy rất nhiều. Lúc đầu anh ấy không quan tâm, nhưng mấy ngày sau đó thân thể của anh ta càng ngày càng tiều tụy. Hơn nữa bản thân giống như già đi mấy chục tuổi.
Anh ta bắt đầu hơi hoảng. Lúc này, anh ta đột nhiên nhớ lại cặp mặt trược trên bàn cúng. Nghĩ trong lòng chắc chắn là do cặp mặt trược đó. Anh ta vội vàng chạy đến đó, chuẩn bị vứt cặp mặt trược đó đi. Vừa đến đền thờ, anh ta nhìn thấy một bóng người quen thuộc, cầm một con dao dài đứng trước mặt anh, nở một nụ cười kỳ lạ. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Trong phòng đừng treo ảnh chân dung, bởi vì người trong đó có thể là còn sống. Anh bạn tốt của tôi, Vương Phú Quý, là một bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ. Tại cuộc họp, giám đốc nói cuối tháng này sẽ lựa chọn một người trong nhóm để thăng chức lên làm phó giám đốc. Phú Quý rất vui vì bây giờ chỉ có 2 người trong nhóm. Một người là Tiểu Lan, người kia là chính anh ta. Thành tích của mình cao hơn Tiểu Lan một chút. Nếu như thuận lợi cậu ta chắc chắn sẽ được thăng chức. Nghĩ đến đây, trên miệng Phú Quý liền không ngừng chảy nước miếng. Hôm nay đột nhiên có mấy cô gái gương mặt tầm thường đến tìm Tiểu Lan, nói muốn làm phẫu thuật thẩm mỹ toàn diện. Chuyện này nhanh chóng truyền đến tai của Phú Quý. Phú Quý rất căng thẳng, nếu cậu ta bỏ lỡ cơ hội này, sau này sẽ không có cơ hội thăng chức nữa. Vì vậy, cậu ta sử dụng mưu kế. Sau giờ làm việc, Phú Quý lẻn vào văn phòng của Tiểu Lan, thay lọ thuốc phẫu thuật. Sắp đến ngày phẫu thuật rồi. Tiểu Lan rất thuận lợi giúp mấy cô gái làm phẫu thuật thẩm mỹ. Vài ngày sau, các cô gái tìm đến bệnh viện và khiếu nại Tiểu Lan. Mặt đã không còn mịn mà như trước, mặt trở nên mèo mó. Một số nơi còn bắt đầu thối rữa. Tiểu Lan bị bệnh viện xử phạt và bị giáng cấp. Phú Quý thuận lợi thăng chức phó giám đốc. Sự nghiệp cũng cất cánh mà bay, rất nhanh đã mua nhà mới. Ngày chuyển nhà, Tiểu Lan tặng Phú Quý một bộ chân dung đẹp. Phú Quý đem ảnh treo ở trong phòng của mình. Sau bữa tiệc ăn mừng, Phú Quý uống say rồi, lúc về đến nhà đã là nửa đêm rồi, vừa vào phòng liền trực tiếp nằm lên giường. Trong một khoảng khắc, hình như nhìn thấy bức chân dung mắt mở ra. Phú Quý sợ hãi run rẩy, đa say cũng tỉnh rượu. Ngày hôm sau Phú Quý tìm đến tôi, kể lại chuyện lạ tối qua. Tôi suy nghĩ một chút, nói có phải trên ảnh bị người ta lắp camera không? Phú Quý sau khi nghe xong chợt nhận ra, về đến nhà thì tháo bức ảnh ra, kiểm tra một chút, phát hiện 2 camera được gắn trong mắt. Cậu ta tức giận, tháo 2 camera xuống, ném vào thùng rác. Mấy ngày nữa trôi qua, Phú Quý uống say về nhà như thường lệ, đã lập tức đi ngủ. Trong mơ giọng nói của Tiểu Lan truyền đến Phú Quý. Cậu thật thông minh, ngay cả camera tôi đặt trong bức tranh cũng bị cậu phát hiện. Nhưng đó không phải là camera, đó là đôi mắt của tôi. Phú Quý bắt đầu tự tát mình một cái, nỗi đau cực độ. Nhưng hóa ra cậu ta không phải nằm mơ. Tiểu Lan nhếch nhác đứng trước mặt Phú Quý. Ban đầu chỗ mắt chỉ có 2 lỗ máu, trông thật kinh khủng. Trong miệng từ từ hé ra nụ vừa cười vừa nói, mắt của tôi bị cậu ném đi, cậu trả mắt cho tôi. Phú Quý bị dọa ngất đi. Ngày hôm sau tôi đến nhà Phú Quý, chỉ thấy cô nằm trên mặt đất, trong mắt chỉ có 2 lỗ máu. Hỡi anh em, thích và chia sẻ là động lực sáng tạo của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Bạn đã ăn qua bánh quy ngón tay, nhưng bạn đã nghe nói về câu chuyện kinh dị đằng sau bánh quy ngón tay chưa? Anh bạn tốt của tôi Vương Phú Quý rất thích ăn vặt, đặc biệt là các loại bánh quy. Hôm đó, Phú Quý và bạn cùng phòng đến siêu thị mới mở để mua một ít đồ ăn nhẹ. Phú Quý đột nhiên nghe thấy tiếng hét của bạn cùng phòng, vội vàng chạy qua, thấy bạn cùng phòng ngã xuống đất, còn chỉ vào kệ hàng ở góc nói có ngón tay. Phú Quý đi qua, đột nhiên bật cười, lấy ra một bịch. Ngón tay đâu mà ngón tay, đây là bánh quy. Bạn cùng phòng nhìn kỹ vài cái, không ngờ là bánh quy thật, liền thở phào nhẹ nhõm, làm cậu ta sợ chết khiếp. Thực ra loại bánh quy ngón tay này, Phú Quý đã ăn khi còn nhỏ, trước đây đã ngừng sản xuất rồi, không ngờ siêu thị này lại có bán. Phú Quý rất thích thú, lập tức mua một hộp lớn về ký túc xá. Bánh quy ngón tay rất giống ngón tay người, mỏng và trắng. Phú Quý mỗi ngày ăn ít nhất một gói. Bạn cùng phòng có một đêm ở ký túc xá, nhìn thấy Phú Quý có khuôn mặt kỳ lạ, đang cầm bánh quy ngón tay, từng cái một nhét vào miệng mình. Bạn cùng phòng sợ hãi hét lên. Ai ngờ Phú Quý quay đầu lại cười, lừa được cậu rồi thằng nhát gan. Ai ngờ bạn cùng phòng vẫn là sắc mặt nhợt nhạt. Phú Quý, cậu đừng ăn loại bánh quy ngón tay này nữa. Hôm nay tôi nghe được một truyền thuyết kinh dị, đó là về bánh quy ngón tay. Nghe nói có một cậu bé ăn bánh quy ngón tay, sau đó nửa đêm đi vệ sinh, đi lâu rồi cũng không thấy cậu ta trở về. Thế là bạn cùng phòng đi ra ngoài tìm cậu ta. Kết quả nhìn thấy trong nhà vệ sinh, một người mặc đồ trắng, người phụ nữ có ngón tay dài, đang bẻ ngón tay của cậu bé đó, cho vào miệng của mình ăn. Người phụ nữ đó còn nói bánh quy ngón tay ngon quá. Phú Quý từ nhỏ đã ăn bánh quy ngón tay, chưa bao giờ gặp phải chuyện này. Làm sao có thể tin được loại truyền thuyết này chứ, toàn lừa gạt trẻ con. Tôi không tin. Nói xong còn mở một gói bánh quy ngón tay mới, nhặt từng cái và tiếp tục ăn. Nhưng rất nhanh Phú Quý cảm thấy bụng hơi đau, vội vã đi vệ sinh. Phú Quý một mình đi đến nhà vệ sinh ở cuối ký túc xá.
Lúc này đã là đêm khuya rồi, không có một bóng người. Sau khi giải quyết, Phú Quý cũng đỡ hơn nhiều. Cảm thấy buồn cười khi nghĩ lại câu chuyện bạn cùng phòng kể. Nếu ăn bánh quỳ ngón tay sẽ gặp ma. Vậy tôi trong nhà vệ sinh lâu như vậy phải chết rồi chứ. Ha ha ha, mà cậu ta không phát hiện. Phía sau cậu ta có một cô gái áo trắng miệng chảy máu, đang đưa tay về phía cậu ấy.